Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhuat, Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý vị sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chúc Phật菩萨, Địa Tạng菩萨, sư phụ sang trận,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay, someone to translate for Ru Ching here. So sorry I didn't translate for you this morning. We're on slide 1289 of the Earth Store Sutra, cái tấm 1289 của Kinh Địa Tạng Bồ Tát. Okay. So the Buddha praises the Earth Store Bodhisattva's irreversibility from Anuttara Samyak Sambodhi. Phật tán thán khi Ngài Địa Tạng Bồ Tát cái bất thối đối với cái vô thượng chánh đẳng chánh giác. Anuttara Samyak Sambodhi is the Buddha fruition. Cái vô thường chánh đẳng chánh giác là cái quả của Phật quả. In fact, under this manifestation as Earth Store Bodhisattva, he doesn't appear to be like the Buddha yet, but he can see he has attained the same levels of enlightenment as all the Buddhas and the sages. Những điều Ngài đã đắc được cái quả vị của cái giác ngộ, mà cái giác ngộ đó nó tương đương với tất cả những cái giác ngộ của những vị thánh nhân với vị Phật Bồ Tát. Speaking of enlightenment, there is various degrees of enlightenment. Nói về cái giác ngộ, có nhiều cái loại giác ngộ khác nhau. Okay. First of all, the Hinayana has something called enlightenment. Thứ nhất, về cái nguyên thủy có một cái gọi là cái giác ngộ, cái mà gọi giác ngộ là cái trí huệ mà đạt được bởi những ngài A La Hán, những ngài Bích Chi Phật. This is the type of understanding wisdom that is attained by the Arhats and Pratyeka Buddhas. Okay. They call enlightenment to them in the Hinayana, but Mahayana we don't call it enlightenment. We call it pre-enlightenment. Về nguyên thủy gọi là giác ngộ, bên Đại thừa chúng ta gọi đó không phải là giác ngộ, gọi là bước đầu của cái giác ngộ, chứ chưa thiệt sự là giác ngộ. It turns out that on the Hinayana perspective, what they call enlightenment is actually the ability for them to see the self is being emptied out, the self disappearing, and they call it enlightenment. Cái mà nguyên thủy họ gọi là giác ngộ là trình độ nó thiệt ra họ gọi cái ngã nó thành không, nó biến thành cái không. Meaning that they put an end to the self. The self ceases to exist. Okay. They for the first time they're able to no longer be confused by the self. Nói cách khác, cái giác ngộ của biên nguyên thủy họ gọi là giác ngộ. Tại vì sao? Tại vì đấy là lần đầu tiên trong cái quá trình tu hành của chúng ta mà chúng ta không còn bị cái thằng ngã nó làm mình bị hồ đồ, bị mê hoặc. Turns out that for ordinary people like us,
we are something what we call the ego, or the idea, the concept of a self. Is the nature of that concept is masks the truth from us. Tại vì bởi người phàm phu như chúng ta, cái khái niệm của cái ngã, hoặc khái niệm của mấy cái người đó, của cái ta đó, nó có cái tác động là nó làm cho mình bị mơ hồ, mình mơ hồ. For example, the nature of the self is that it distorts the way it likes. Tại sao cái ngã nó nguy hiểm? Ngã nó làm mình mơ hồ. Tại vì nó làm cái ngã, cái tác động từ ngã nó méo mó sự thật. How do you translate it distorts the truth in Chinese? You don't know how to translate it? I don't either. That's why I'm trying to learn that language. Distorts. So whatever the truth it presents to, whatever the truth, it distorts it. It's no longer the actual truth. That's the nature of the self. 不是颠倒，是所有的，所知道的，所有的，所懂的，不是真理，是一个梦，一个变化。一个 distortion， bị méo mó, tiếng Hoa. It distorts it. It's like on the mirror, those false mirrors where whatever you see reflection is not the true reflection, actually is the distortion of an image. It makes you look fatter, thinner, or that kind of thing. That's the problem with the existence of the self. Cái ngã nó phiền ở đó là nó làm cho méo mó cái sự thật tùy cái sở thích của nó. What happens is that the self loves to distort the truth the way it likes. Think about it, folks. That's what happens to us constantly. Mỗi ngày mình bị như vậy. Remember how you used to like something and then in a drop of the hat, the next moment you hate it? Exact same thing. That's the self manifesting. Quý vị để ý chứ coi. Quý vị để ý trong cuộc đời mình thường ngày thường nó xảy ra là mình thích một cái chuyện, mình mê cái chuyện rồi trong bỗng nhiên bốc đồng một cái, bỗng nhiên mình ghét nó. Mà cũng là một cái người đó. For example, that person. Like your spouse, your ex-spouse. Used to be in love with her, now you hate her. Same exact person. Người mình thương, mình yêu đó, cũng là người mình ghét đó, cũng là một người thôi. Why is that? Because when the self is offended, it rationalizes and will come up with excuses, reasons for you to hate that person instead of loving that person. Để ý cho coi. Cái ngã mà khi mà bị động chạm một cái đó, ta thay vì nó yêu thương như lúc trước đó, nó nghĩ ra đủ cách hết đó, để nó ghét người đó. Does it sound familiar, folks? That's the self right there. Đó là cái ngã của mình. One moment you like a person, next moment you hate that person. Same exact person, no rhyme or reason. Just the self figures out that's what I like. This is what I want. That's what I mean by the distortion of the truth. If it likes it, it distorts the way so that you can like it. You don't like it, it distorts it to the way that you don't like it anymore. Thành quý vị để ý cho coi. Mình thích đó, tại vì thằng ngã mình đó, nó méo mó sự thật để cho mình thích nó. Rồi khi mình ghét nó cũng là một cái người ngã đó, nó méo mó sự thật để mình ghét nó.
Questions, comments. Ai thắc mắc hay là có ý kiến gì không? No one seems interested. Không ai muốn biết cái chuyện này hết. No one seems interested in this fact here, that the self distorts the truth to its liking. Không ai thích nói là cái ngã nó méo mó sự thật tùy theo cái sở thích của nó. Yes. Everybody's thinking about it. Of course it's true. Of course it's true. I can think of many cases for myself, but I also can think of a lot of cases of people that I know, that I've observed, it's like continuously happens. Mm-hmm. So what you're saying is true. Everybody's thinking. Everybody's applied it to themselves right now. I bet. Ai cũng đang suy nghĩ, tại vì cái thật này ai cũng đang bị cái hoàn cảnh này hết, là nó rất thông thường cho tất cả mọi người. Yes. Có người. Tại sao nó méo mó? Tại cái người hướng dẫn nó không được đi chánh hả? Không phải. So the question is, why does the self distort the truth? Is it because that the person is improper, is deviant? No. Không phải, chắc chắn cái người mà đàng hoàng nữa cũng méo mó sự thật nữa. Even the proper one still distorts the truth. Yes. The engineer again. How can I answer you that kind of question? What do you think, I know everything? Where the ego come from? I mean, because we as a person doesn't have the control. But excellent. It's such a good question. This is an excellent question. Câu hỏi này hỏi là tầng ngã nó làm gì mà sao nó điều khiển được? Tại sao nó nắm hết tại sao nó có quyền như vậy? Rồi cái câu hỏi này rất là hay. Okay. You have to ask yourself. I don't know that. Quý vị tự hỏi sao tôi biết, quý vị biết được? Sao tôi biết được? Quý vị là người, you are doing it to yourself. What do I know? Here's what happens. We have eight consciousnesses. Mình có tất cả 8 cái thức, right? 八识，我们都有八识 right? 对不对？ The first 6 consciousnesses are cái 6 cái thức đầu tiên hết đó, rồi 6 cái thức để cho mình hoạt động với cái thế giới bên ngoài. What happened is that, see, Master Sri Hoa does not explain this, but I need to explain it to you because it's not clear in Master Sri Hoa's teaching. And this could confuse me for a long, long time. Cái này là Ngài Tiên Hóa không có giảng. Thành ra tôi lúc mà tôi học cái pháp Ngài Tiên Hóa, tôi hồ đồ mất thời gian, tôi tối tăm một thời gian rất lâu. Okay. And I bet the same thing happens to a lot of his disciples because he did not go into this clearly. Okay. Mà đệ tử Ngài Tiên Hóa thực sự ngay những mấy sư cô, mấy sư bà nó là cái kẹt hết cái chỗ này, người ta nghe, ta không hiểu không rõ. What happened is that the first 6 consciousnesses are the mechanism for you to interact with the outside world. Thì phải nhớ như vậy. 6 cái thức đầu tiên hết đó là cái động cơ, cái động tác để giúp cho ta tiếp xúc với thế giới bên ngoài. So far so good. So the ear organ is in touch with the sound and brings it in, and the 6th consciousness then processes the sound. Okay? Thành ra nói chẳng hạn như cái lỗ tai này á, cái nhĩ căn này á, cho phép mình nghe cái âm thanh. Thì cái âm thanh nó được nhận vào trong này rồi, thì cái lục thức á, là cái ý mình á, mới có tác động là
nó phân biệt cái âm thanh đó. So far so good. So the same thing, the first 5 consciousnesses, the ears, the eyes, the nose, the tongue, and the body. Okay. Thành nhớ, 5 cái thức đầu tiên đó là tai, mắt, mũi, họng, với là cái lưỡi, với là cái thân mình đó, là 5 cái thức đầu tiên đó, nó đem cái nó thâu nhận vào, nó trình tới cho cái lục thức mới phân biệt. So far so good. So what happened is the first 5 consciousnesses, your ears, your eyes, your nose, your tongue, your body, okay, collects the data outside, the external data, presents it to the 6 consciousness, who then processes it, who discerns it. So far so good. This is how we function. This is how you function. Nghe rõ không? Là cái lục thức đầu tiên á, là cái cho mình biết tiếp xúc với bên ngoài. So far so good. Okay? There are 2 more consciousnesses. Có 2 cái thức khác còn lại nữa. 还有另外两个事，第7事跟第8事，còn cái thức với bát thức. Okay? Let me skip 7 and go to the 8 first of all. Thành ra để tôi nhảy cái bát thức mà tới bát thức. So 我先要想第8事，不要在第7事要等一下，好不好？thành ra cái bát thức á, okay, is your disk drive, your hard drive that has all your past data, your reference data. Cái bát thức của mình á, là giống như cái máy điện não ấy, nó có cái hard drive của máy điện não ấy, nó có tất cả những cái tài liệu quá khứ mình đã có để mình có thể so sánh được. Okay. 第八是你所有的已经有的那个旧那个 data. How do you say data? The hard drive for the data, where you store all your past data. How do you say that? 资讯，对，你所有的你已经有的资讯是在第八是所藏的。所以第8是叫藏式. Thành vì vậy cái bát thức mới gọi là cái tàng thức, tại vì nó chứa đựng hết tất cả những cái gì mình quá khứ mình đã biết rồi, nó có ở trong đấy. So what happened is that the 8th consciousness is also called the store consciousness because it stores all your past knowledge, all your past data. So far so good. Nghe hiểu chưa? You understand so far? So what happened is that you have new data, you have old data. You need to compare. For example, you hear a sound, okay? And the 6th consciousness says, okay, that sounds familiar. I don't know what it is, but it sounds like it's the piano. Or it sounds like my ex-wife's voice. Okay? Thành cái gì tưởng tượng như vậy? Chẳng hạn như nó có sự so sánh. Cái lục thức đầu tiên hết á, nó nghe cái âm thanh, nó nói nghe có vẻ hơi quen thuộc. Nó giống như cái giọng của bà vợ cũ của tôi, hoặc giống như là cái âm thanh của một cái đàn piano. Tức là nó đem cái tài liệu cũ đó, nó kéo ra để nó so sánh với cái tài liệu mới. Nó mới quyết định được là đó là cái gì. So what happened is there is retrieval of past data, okay, to compare against the new data. So far so good? Nghe được không? Nghe hiểu không? So first, this is how we function. This is all we function. New data, compare against old data, and then you discern whatever the data is. Okay, that's called learning. So, for example, now you recognize the sound of a kid versus the sound of an adult. It's based on your past data. So far, so good. Nghe rõ không? Bởi vì nó có một bên á, bên ngoài là mình nhận bên ngoài âm thanh mới, bên cũ mình lấy âm thanh bên cũ ra mình so sánh. Bởi vậy mình mới biết được, nhận nhận thức được ấy. Âm thanh mới nghe đó là âm thanh đứa con nít, chứ không phải âm thanh đứa người lớn.
Tại mình có cái âm thanh trong cái đầu mình có một cái hàng âm thanh mình đã nhớ trước rồi. Ok? Thì mình có thể so sánh được. Nghe rõ ràng không? So far so good? No problem so far. So the sixth consciousness is doing the comparison, which is doing the processing. Yes, it does the processing. That's why sixth consciousness is very important. Tức cái lục thức là cái nó đang đem cái sự phân biệt. Okay? So far so good. Under ideal conditions, that is no problem. Đúng, trong cái thực tế, nếu như chuyện nó xảy ra thôi thì mình không có vấn đề gì hết. Problem occurs is that this is the first six consciousness. Okay? Six. Cho cái ví dụ. Bên này á là lục thức của mình. Bên này á là bát thức của mình. So on this side, you have six consciousness, the first six consciousness, and then you have the eighth consciousness. Those two need to cooperate, right? For us to discern. Thành mình có sự phân biệt là mình nhờ được như vậy. By the way, if the scientists, the neurologists know about this, they'll be so far ahead in their research. They don't even know about this. Người khoa học gia biết những cái sự kiện này là người ta tiến bộ dễ sợ. Những người khoa học gia kiếm cả đời họ, đời kiếp họ không thấy được cái này đâu. And unfortunately, they never discover this. They never see this. It's impossible for them to see. This model here, they don't have it. Okay? Now, so one side, first six consciousness, the other side, eighth consciousness. They need a conduit, right? Hai cái nó có sự liên lạc với nhau. Guess what the conduit is? The seventh. Thì giữa cái lục thức đầu tiên tới cái bát thức mình á, phải có sự liên hệ, có sự liên lạc. Liên lạc đó là gì? Liên lạc đó là cái địa thất thức của mình. So what happened is the seventh consciousness intercepts the data from here to the eighth consciousness and from the eighth consciousness to back. Both ways, it can intercept it. Cái vấn đề như vậy này, cái đề thất thức mình nó chủ động, nó điều khiển được cái sự liên lạc giữa hai bên. Từ bên lục thức đầu tiên mà đi qua cái bát thức á, nó điều khiển cái chiều đó. Cũng giống cái chiều từ bát thức đi về lại cái lục thức nó cũng điều khiển, hai chiều nó đều điều khiển hết. Cái xa lộ hai chiều này là cái thằng địa thất thức nó điều khiển. What happens is two-way freeway here is under the control of the seventh consciousness. So far so good. Yes. So when you born, your seventh consciousness is clear. It's like a transparent. No. And massive. No. Massive up, so No. Just hang on. Let me explain it to you. Okay. It's a good question, by the way. It's a very good question. Okay. Let me get to that and ask it later. Okay. Let me finish my point because it's kind of complicated. Okay. Câu hỏi là như vậy, lúc mới đẻ ra cái để thất thức mình nó ra sao? Nó trong sạch hay không trong sạch? Tôi nói khoan, lát mình hỏi sau, mình nói chuyện đó sau. So what happened is that the nature of seventh consciousness is that it intercepts data from here, from the first six consciousness to the eighth. It distorts it. And it distorts the other way as well. So it has two chances to distort it. Thành ra cái khổ của cái hoàn cảnh là như vậy này. Thằng đề thất thức là ngã, gọi là thằng ngã. So the seventh consciousness is also called the self. Thằng ngã là đề thất thức. Tức nó méo mó được từ cái hướng đi vào trong cũng giống từ hướng đi ra ngoài, nó đều méo mó được hết. Nó có cái hai cơ hội để méo mó nó luôn, méo mó sự thật luôn. So for example, how does that work? Let's say you hear the sound of a kid you hate. Joseph. Chẳng hạn như ví dụ như quý vị nghe cái âm thanh đứa con nít là quý vị ghét. Chuyện gì xảy ra?
What does the ego says? He says, I hate this. I don't need to retrieve it anymore. Chop it right off and say, I'm not accessing. I'm blacklisting this guy. Okay. Thành nó cái chiều mà đi vào nó chặn này, nó nói thế này, tôi không thích cái người này, nó chặt cái người này lập tức. Và nó gạch sổ đen. Okay? So the kid gets blacklisted. He's out there somewhere, suspended. Okay? He's condemned by you, by the ego. He says, this guy is no good. I refuse to deal with this person. That's it. Thành ngã nó tức cười lắm. Nó nói là cái đứa con nít này nó về ghét tuôn chơi với người này. Tức nó cách khác, nó gạch cái sổ đen người này, có nghĩa là cái người này bị giam lỏng. So far so good. This is what you do to people. Yes. 老师，如果说第六世他给他 information，第七世的时候他是不是做决定了？不是。那么要经过第八世才能做决定。第八世是有你所有的资讯，所有的记录，对。Okay. So far, so good. So what happened is that you hate a person. That's the nature of the ego. It says, I don't hate it. I hate this person. I blacklist this person. Period. So I don't even bother going through this processing. I just, he's gone. Thành ra mình ghét một người đó là thằng ngã nó ghét chứ không phải ai ghét. Nó nói cái người này dễ ghét lắm. Mình không chơi người này. Sounds familiar, Jasmine? Same thing with love. Let's say you love someone. Ngược lại, mình thương người ta là sao? You go all the way because the ego says, oh, this is a good person. Let's go in and find more reasons to love this person. Nói cách khác, mình thương người ta là sao? Ngã mình nó thương. Tôi nói cái người này dễ thương, dễ sợ. Nó chạy vào cái thằng bác thức á, nó kiếm nhiều cái lý do khác để nó kéo ra để mình thương người ta hơn nữa. So because he decides he loves this person, so he goes into the eighth consciousness and pulls out even more reasons for you to love this person, to be more deeply in love. That's the self. Đó là ngã mình. Nghe quen thuộc không Lan? Any questions so far? Yes. Như thế nào? Yes. Yes. Right. That's much better. However, you fall into the indifference. You become no feeling. You become unusual as a person. You see what I mean? It's it's a little bit better than discrimination, but you fall into indifference. You don't care. You still have a self that doesn't care. It's not that good. Does it make sense to you? Because people perceive you as not caring. As you're different. It's not good either. Okay? So it's true that now you're not as afflicted as before, but now you are indifferent. You're not free from the self yet. You're still very far from freedom from the self. You're simply indifferent. That's how people look at you. As a little bit strange. Câu hỏi bà nói là Hà nói là bây giờ như tôi, cá nhân tôi
là tôi không ghét mà tôi cũng không thương nữa. Thì tôi nói không ghét không thương không có nghĩa là mình thoát được thân ngã. Không ghét không thương cũng có nghĩa là mình lành nhạt, hay người ta nhìn mình chỉ người lành nhạt thôi. Thân ngã mình nó lành nhạt chứ không có nghĩa là mình không có ngã. Thành người ta nhìn mình là cái người này lành nhạt, cái người này là người mà hơi thất thường một tí, hơi điên cùng một tí, đâu có thoát đâu. Thần ngã nó cũng lộ ra là cái lành nhạt chứ không phải là nó thoát được nó. So the self then manifests as indifferent instead of being free from it. Yes, question. But that's really considered a kind of mental illness. Yeah. People are just totally listless and not interested. Yeah. Nothing excites them. Yeah, nothing excites them. They're strange. There's something wrong with them. And quite often they get given all kinds of medicine. Yeah. Change their mood and stuff. It makes things worse, but anyway, response to it. Thành ông kể có những cái gì người mà lạnh nhạt đó người ta coi là cái loại tâm bệnh, thành người ta cho uống thuốc, ta chữa bệnh mà ta chữa không được, ta cho uống thuốc để nó. Okay, any other questions? Yes. Trong quá trình tu tập thì sự tiến hóa của tâm thức, khi tiến hóa tâm thức thì cái phân biệt thì nó lắng xuống thì thằng ngã nó vắng mặt của thằng ngã thì cái mình tiến đến chỗ nó có phân biệt. He says in the course of cultivation you reduce your discrimination, then the self then is not as active anymore. Eventually it disappears. Cái đó là cái pháp tu, đúng rồi. That is actually this is a form of cultivation. This is why we cultivate. Yes. So we born with that self-consciousness and it grows. What or who is directing the growth of that self-consciousness? Like more. Is it an independent? When you're born, let me go back to your question earlier, and I address that's the next question. Okay. Let me go back to the original question. When you're born, what is your consciousness like? The seventh, what is it like? Right? That's the first question. And then how does it evolve? Okay? Cả hai câu hỏi. Hỏi thứ nhất là khi mới sanh ra cái đề thức mình nó ra sao, và sau khi mình sanh ra rồi nó biến chuyển ra sao. Okay? When you're born, you come equipped with some prejudices from seventh consciousnesses. Lúc mình sinh ra mình có những cái thành kiến nó có sẵn trong cái địa thất thức mình rồi. For example, you're born, you like women. Chẳng hạn như quý vị mới sinh ra cái thằng địa thất thức mình tự động nhớ, mới sinh ra một cái mình thích đàn ông, đó là ngã. That is the self right there. Okay, hang on. Let me describe the evolution for you. Tôi diễn tả cái quá trình cho quý vị thấy. For example, the kid is born. They born with let's say they born with the normal kids are born with attraction to the opposite sex. Okay, như ngã đó. Cái đứa con nít thông thường nó sinh ra là tự động nó có một cái sự nó có cái sự thích thú với đối tượng. Có người đối tượng, người khác giới của mình. Okay? Naturally. Okay? But they don't know what it is yet. Right? They can't express it. They don't know is it the upper body, lower body, legs, or the eyes, and so on. Right? They can't put it into those terms. Am I being too descriptive, too detailed here? Thành ra cái đứa con nít á, mặc dầu nó có cái linh tính, nó có cái sự thích thú như vậy, thì nó chưa biết cái đó là cái gì hết. Nó chưa biết cái đó là tại vì mình thích mắt người ta, thích cái dòng người ta, là thích cái tay chân người ta, thích như này nọ. Nó chưa biết. And
As they grow older, they get involved. They read these magazines, they talk to their friends, they say, oh, look at her, look at her, look at the way she's dressed, that kind of thing. So all these are data that comes in and say, okay, so this is what people like. And they adopt these values. So they're corrupted by the environment. Is it clear? Thành ra lúc còn nhỏ nó chưa biết gì hết, như chuyện gì xảy ra, bạn bè nó nói, nhìn coi, con nhỏ nó dễ ghét, cái giọng nó khó chịu dễ sợ, hoặc là trong cái cậu nó đẹp trai dễ sợ, thì nó mới từ từ nó bị hoàn cảnh nó dạy cho nó biết là cái gì thích, cái gì không thích. That's how you evolve. So now it stores in eighth consciousness and it says, okay, so this is what desirable, this is not desirable. Thành ra trong cái kinh nghiệm nó để vào để bát thức, nó mới thấy, nó mới nhớ rằng cái gì mà thích, cái gì không thích, cái gì mà đẹp, cái gì không đẹp. Thành nó hoàn cảnh nó dạy cho nó. Càng ngày nó càng mạnh. So what happens is the seventh consciousness grows stronger and stronger every day. It never stops growing. Nó không bao giờ nó ngừng phát triển. Càng ngày nó càng mạnh. Every single day that you grow older, your seventh consciousness becomes stronger. It becomes more devious. Càng ngày mình càng lớn, mình càng lớn tuổi thêm, thì càng ngày cái địa thất thức của mình nó càng ngày nó càng tung hoành. Nó càng có nhiều chỗ để tung hoành hơn nữa. So this is one consciousness that becomes more powerful with age and experience. Thành cái địa thất thức là một cái loại thức nó càng ngày nó càng có thế lực hơn với tuổi tác, với kinh nghiệm của mình. Càng có kinh nghiệm nó càng tung hoành. Okay? For example, the more successful you become, the more full yourself you become. Am I correct? Sound familiar? Chẳng hạn như quý vị có thành công càng thành công chừng nào thì con gà nó càng lớn chừng đấy. Có đúng không? Anyone wants to disagree with me? Có ai không đồng ý với tôi không? Chỗ này không? Yeah, 苏静有问题。你是不同意的？不是，我是想问一个问题。好。就是说地气是最害人的，是吗？地气是最害人的。对。那个自我骄傲啊，最高自是，大。对，因为是前六个是跟最后一个是第八是没有问题的。第七是有問題的，最害的，最厲害的，最厲害是就第七是。Bạn này hỏi, tức là đề thức tức là cái nó làm tầm bậy, nó đúng. Lục thức với bát thức nó hoàn toàn không có vấn đề gì hết. Cái thất thức mới tạo vấn đề cho mình. It's the same consciousness that says, this is beneficial to me. Therefore, I like it. It's to my advantage. I want more of it. More and more and more and more. What is it called? Greed. Nói khác, ví dụ khác. Để thất thức là cái đứa nó nói là cái này có lợi cho tôi. Vì có lợi cho tôi thành tôi muốn nhiều hơn nữa. Càng nhiều càng tốt, càng lợi càng nhiều càng tốt. Cái đó gọi là gì? Cái đó gọi là lòng tham. Yes? So jumping subject and jumping there. So the pain, if we can maintain is the pain trying to help us to control the seven consciousness, or does it help to kind of
Excellent question. Yeah, today you asked very good questions. I wish you were asked someone else because they're not easy to answer. But this is excellent. These are excellent questions. Câu hỏi là cái đầu nó là sao? Cái đầu đó nó làm cho mình giúp mình điều khiển thằng địa thất thức hay là sao? Tôi hỏi cái câu hỏi rất là hay. Nó có lý dễ sợ. Okay. The nature of the ego is that it says I like and I dislike. Cái ngã mình nó có hai cái tác động, nó thích hoặc nó không thích. Tôi喜欢，我不喜欢，我一定不要。Nhất định là tôi không thích cái này. Nghe quen thuộc không? Sound familiar? Có nghe quen thuộc không? Cái người dễ ghét. Có không? Người tu hành mà dễ ghét. Tu hành gì kỳ cục vậy? Có không? For example, someone might say, he's a cultivator? Boy, I can't stand him. How can you cultivate like that? Người tu hành sao mà kỳ cục vậy? Nghe quen thuộc không? Đã tu hành sao kỳ cục vậy? Ghét không thể tưởng được. And they call themselves a cultivator? I can't stand this person. Dễ sợ không? Đó là ngã mình. And you know what? He is so right. This person here, he may be cultivating, but he just has a horrible temper. Mà ngã nó đúng nha. Nó nói tại vì cái người thiệt sự người ta tu giỏi dễ sợ. Nó cọc dễ sợ lắm. Nghe quen thuộc không? Ông thầy đó, ông giảng hay lắm, mà ông nóng tính dễ sợ lắm. That Dharma master, he explains sutras very well, but he has a huge temper. Có nghe có quen thuộc không? Có ai nghe cái nó có quen? Does it sound familiar to any of you? That's the ego. Đó là ngã mình. Nó ghét hoặc nó thích. He likes or he dislikes. He's so right every single time. I like him because he's so lovely. He's so cute. I hate him because I can't stand this kind of person. Lúc mà nó thích đó, nó đúng dễ sợ. Nó ghét, nó cũng rất là đúng. Không bao giờ nó sai hết. You know, the common thing is that he's never wrong. He's so right every single time. Mỗi lần nó đúng dễ sợ lắm. Let me give you an example. Nói cái ví dụ tôi cười lắm. I has an interest in these Nobel Prize laureates. Tôi tò mò với sao? Tôi quay TV, tôi kìm là cái chỗ mấy cái đài mà nó có cái phần chương trình nó kể về những cái chuyện người thắng giải Nobel đó. Cô biết Nobel không? Những người thông minh nhất cái gì? These are the experts. These are our experts, the people we depend on, right? Our scientists, our experts that we depend on for our truth. Tôi thắc mắc tại sao những cái người này, những người khoa học gia mình trông cậy vào để mình hiểu cái sự thật, đúng không? I remember been watching Mr. Watson, he discovered DNA, right? Tôi quan sát cái ông tên là Watson là người khám phá ra cái DNA. Tiếng Việt DNA là cái gì? What's Vietnamese for DNA? Mấy cái tế bào đó, cái cơ cấu của tế bào nó tạo ra sao là ông này ông khám phá ra cái cơ cấu của DNA. Hiểu không? Hiểu tôi nói gì không? DNA tiếng Pháp là gì? Không biết luôn nữa. DNA. Hiểu không? Nó cơ cấu tế bào nó sao đó, cơ cấu thấp nhất á, ông khám phá ra cái đó. Hai cái xoắn đi với nhau đó. Okay, the helix. That's how he discovered that structure. Ông khám phá được cái DNA. I don't know how to say DNA. He's a scientist. He got a Nobel Prize for discovering that DNA.
Ông khám phá được ông được cái giải Nobel tại ông khám phá được cái cơ cấu của DNA đó, hai đường xoắn. Okay? Right? DNA. And you know, you ask him, he says proudly that, you know, based on my expert knowledge, God does not exist. Those people who believe in God are stupid, including scientists. My colleagues who believe in God, they're crazy. Ông này ông nói, theo tôi hiểu, thượng đế là không có. Thành những người đồng nghiệp của tôi mà tin vào thượng đế là tụi nó ngu hết, tụi nó ngốc hết. This is a man, he has a Nobel Prize, who discovered DNA not necessarily by himself. Okay? Probably got some help, and he refuted. For example, I read that there's a physicist who did the magnetic imagery. She's the one who documented the DNA structure, and then Watson is the one who spelled it out. But without her contribution, he could have not seen that picture for him to claim that it's a double helix type of structure. Without that photograph, that magnetic photograph that she came up with, he could not have seen it. But he never gave her credit for that. She's still very bitter about it. She's the one who should have got the DNA. The Nobel Prize among the three. Yeah, and then he took the credit. Thành cái bà trong cái khóa cứ bà tức cười lắm. Là có cái bà người vật lý học gia, bà khám phá ra, bà chụp cái hình đặc biệt của bà, hình bằng magnetic để nó thấy được cái hình đó, rồi bà đưa cái hình tới cái ông Watson mới nhìn cái hình đó, mới nói là cái DNA hình đó là hình tại nhờ cái hình của bà đã gửi tới. Rồi xong ông Watson này không bao giờ cho cái bà đó cái credit để nhận là cái công của bà, nhận công của bà. Thành bà tới ngày hôm nay bà vẫn còn cay đắng với ông này về cái chuyện này dễ sợ lắm, mà ông cắp cái công trạng của bà. Okay. So this is a guy who made his discovery and recognized everyone. Now he thinks of himself as God, and he's above God. There's no such thing as a God. You guys are stupid to believe in God. Một cái người mà hên mà thấy được một cái đó, được người ta công nhận, được giải Nobel, bây giờ nghĩ mình là thượng đế, hơn thượng đế nữa. That is what? The ego. The more successful you become, the more you cannot go wrong. Mình càng thành công chừng nào là thằng ngã mình nó càng nghĩ là nó không thể nào nó sai chừng này. Questions, comments? Ai thắc mắc gì không? Guess what level Watson is. Cái vị nghĩ chứ coi ông Watson trình độ là gì? Sơ thiền. First dhyana. First dhyana. How much can you see from first dhyana, folks? Quý vị nghĩ chứ coi, từ sơ thiền thấy được cái gì? Thấy được cái gì? Hiểu được cái gì? Mà đã coi mình là thượng đế rồi. He sees himself as a God already. Cái thành công nó dễ sợ như vậy. So this is the danger of success. The more successful you are at what you do, the bigger the ego grows. Càng ngày mình càng thành công, càng ngày thằng ngã nó càng nắm chắc vào, nó càng mạnh hơn. Does it sound familiar, Randy? You're so sure of it. Why? Why do you say that? I'm just saying in general. You jump into conclusions again. In general, it's true. It's very true. In general. You see, ego, same ego says, no, it's not me. There was a guy in 60 Minutes last week. He said that he doesn't believe in God either. And he said the DNA is the software of life.
Yeah. You see him, it was kind of interesting. I think, I forget his name. What's his name? Venter, Craig Venter. Yeah. He was, Yeah. he's kind of, you can tell he's... So he has special knowledge now. He knows how to program DNA now. Yeah, he wasn't religious at all. He didn't believe in any higher power. He says, once we unravel this, the software, we can rewrite life. Yeah. Good luck. Okay, any questions? Yes. Thầy chưa trả lời cái câu của anh Ước hỏi hồi nãy là cái lực của mình control của cái thức thứ bảy không? Control gì? Đâu ai control nó được đâu. Nó càng ngày nó càng mạnh, sao mình control nó được? How do you control the seventh consciousness? You can't. It grows stronger every single day. Didn't I just tell you? Mới nói xong đó. Mỗi ngày mình càng lớn, mình già lên một ngày á, thì càng ngày nó càng mạnh hơn. Ngày hôm nay mình nghĩ, mình điều khiển, rồi ngày hôm sau nó mạnh hơn một tí nữa. So today you think you have it in check, tomorrow grows stronger. It's beyond your control again. That thought that you have under control, right there is the ego itself. Ngay cái tư tưởng nói mình ngày hôm nay mình kiềm chế nó được rồi, đó là thằng ngã nó nói đó, chứ không ai nói hết á. Nó bà phải với sợ. Ngày hôm nay nó nói ngày nay tôi kiềm chế nó được rồi, ngày hôm sau nó biến mất ngay lập tức. So today it says I'm under control, I can control myself. Then tomorrow it disappears again. Okay, yes. Thế có phải là Đức Phật là khi mà nó giác ngộ là tức là hằng giác thằng thực thức như vậy? Giác gì? Đức Phật là hằng giác, còn mình là tức là giác khi thì không á. No. So the Buddha is always enlightened. We are sometimes enlightened, sometimes we're not. I say no, it's different. We're not talking about enlightenment. Chứ đừng nói giác, mình đừng nói chuyện ngã thôi. Giác với ngã nó còn xa nhau lắm. Don't confuse the two. Từ cái tuổi tiểu thừa nó tuổi nghĩ nó là ngã là giác ngộ. Đến đại thừa ngã với giác ngộ nó còn xa nhau, nó xa không nghĩ tưởng, nói mà tụi nó không hiểu được, tụi nó tội dễ sợ lắm, nói hoài nó không hiểu. Cái tuổi A La Hán rồi tiểu thừa nó vậy đó. Nó cứ nghĩ là cái giác ngộ mình là ngã, mình biến không một cái là nó thành giác ngộ. Tết mà rốt còn lâu lắm. So the question is the Buddha always enlightened and whereas we are not, we sometimes enlightened, we are not. I say I'm not talking about enlightenment yet. I'm only talking about the self. This is the problem of Hinayana people. What they call enlightenment is just the self becoming zero, disappearing. Okay? It's still very far from enlightenment yet. It's so far from enlightenment. Incredibly far from enlightenment. And these Hinayana people, they don't get it. I've been trying to tell them so often, and they say, huh? What are you talking about? I'm enlightened. You cannot tell me I'm not enlightened. No, you are not enlightened. Đừng có nói tôi. Mấy người bên nhị thừa tôi nói tôi là giác ngộ, tôi nói nghe nè, đừng nói tôi không giác ngộ. Tôi nói cái gì nghe, cái gì chưa phải là giác ngộ, còn xa lắm. Nó hoài mà không tin. Còn ngu không thể tưởng được. You're still so stupid. Yes. Let me recover my anger a little bit. Để tôi bình tĩnh lại một tí thôi. Yes. Thầy hãy nghĩ cho con cái sự connect giữa cái định lực với cái thác thứ bảy và cái hàng ngày của sự sinh sống của mình. Tại vì con thấy ba cái đó nó liên hệ với nhau. Cái định lực của mình có thể điều khiển cái sự làm không làm, thích không thích, mà cái đó là sự hàng ngày của sự sống của mình, mà cái đó là cái thức thứ bảy của mình. Phải như vậy không thầy? Đừng có lộn, nó phức tạp, đừng hỏi như vậy, hỏi không hiểu cái hỏi gì hết.
Đừng thắc mắc hiện bây giờ trình độ của Lan thấp quá này, cứ lo ngồi tu đã, ngồi chịu đau nè. Đừng có lo chuyện định lực với là thất thức, còn xa lắm em ơi. Đừng nói chuyện ngã nó không hiện bây giờ, nói chuyện lo ngồi mà luyện cái đã, xong đừng nói chuyện ngã nữa. Ngồi chư trần đấy, ngã nó tung hành, kệ cho nó tung hành, mình chấp nhận nó. Nói mình biết để mình biết mình không nên, mình biết rằng mình không nên tự tin quá đi, đừng có nghĩ là cái gì mình cũng biết hết á. Ok, mình phải chấp nhận hiện bây giờ trình độ quý vị chỉ chấp nhận rằng là những lúc mà quan trọng nhất cuộc đời của mình á, mình không nên tự tin như vậy. Đừng nghĩ là mình biết. Tại vì cho đến khi quý vị đắc được tứ quả A-la-hán rồi mới thoát được nó. Còn trước khi mà tới nó là phải chịu trận nó thôi, chịu thua nó thôi. Nó quỷ quyệt không thể tưởng được, quý vị chạy nó không nổi. Nghe rõ ràng không? Không cần biết. Mình chỉ biết, bây giờ tôi nói đại khái cho quý vị biết đó, là quý vị đang bị nó hành hạ mà không biết thôi, ráng mà chịu thôi. Nói cái khác, biết cũng vậy thôi, mà không biết nó cũng chừng đó thôi. Ráng mà chịu. Đó là ngã. Nó muốn làm gì nó làm, mình chịu thôi. Không cần biết mình thông minh hay là mình có trí huệ bao nhiêu, nó quầy một cái là mình chết với nó. Can't. Okay, I know it's depressing, and you may want to go see a shrink about this, but nothing you can do about it. Let me translate into English for them, because this is the important part. Because the question is, how do I deal with it? Is that do I do my samadhi, or what do I do, since it's controlling me? And so there's nothing you can do about it. It's the nature of the self. Okay, you at this point in time, okay, there's nothing you can do about it. You simply know about it and accept the fact that don't be so sure of yourself. That's the thing. Until you become a fourth stage arhat, don't be so sure of yourself. Don't. Leave room for yourself to be wrong. Thành ra, trước khi mình đắc được tứ quả A-la-hán rồi á, mình phải có để cái chỗ để mình cho cái trường hợp mình có thể sai. Mặc dù mình nghĩ mình thể nào sai. Even though you're so damn sure you cannot be wrong, you could be wrong still. Vẫn có, mình có thể sai thì mình không thấy được. You cannot see it. Không thấy được. Chịu thôi. Mà mình đúng dễ sợ lắm. Every single time, even though you're wrong, you're so right. You're so convinced you're so right. Bây giờ mình sai, mình cứ nghĩ là mình đúng hoài. Không cách nào mình nói mà mình tin được hết. That's the nature of the self. Ngã nó như vậy đó. Mình chịu thôi. There's nothing you can do about it. Yes? Well, the reason you can't do anything about it is because it's the self that's dominating, and you can't have yourself do something about it. You depend on it. Exactly. It's like you cook. You don't cook for yourself. Every day you need to depend on someone to feed you. Tough luck. If you depend on someone to feed you, tough luck. What are you going to do about it? Mình hoàn toàn không có tự chủ. Tại sao? Tại một ngày đó mình còn nương tựa nó, còn trông cậy nó, thì nó có quyền tung hoành. Nói cách khác, chẳng hạn như quý vị ở trong chùa, trong cái chợ, một cái chợ trong nhà mà cần có người khác nấu ăn cho mình ăn mỗi ngày. Ok? Cái người nấu ăn mình nó cầm quyền, mà mình cầm quyền. Nó muốn làm gì làm, mình chịu thôi. Lộn xộn bỏ đói, mình ráng mà chịu. Đúng không? Đừng có nghĩ mình ngon, nghĩ mình vua. Thì có ông vua mà không có cái đầu bếp nấu, ông vua cũng chết đói, cũng chết luôn. Remember, even though you're emperor and you don't have food to eat, you die of starvation. You can't function as an emperor. See, we prefer to think ourselves as the emperor. We're in control. No, it's the cook who's in control. As long as you depend on it, that's it. You're at the cook's mercy. Questions?
Yes. A lot of questions here. Now people are still wrestling with the self. Quý vị đang tranh đấu với ngã của mình. So you say, okay, it's try not to be sure of yourself. What do you mean trying not to be sure? You better not be sure of yourself. What do you mean try? It's no trying it. I'm telling you a fact. Don't be so sure. Period. That's right. Precisely. It distorts it again. So I try not to be sure of myself. That's the self speaking again right there. Nói cách khác. Let me translate this in Vietnamese. This is very important. Thành cái câu là ông hỏi. Ngoài thành như vậy, mình cố gắng không nên tự tin như vậy. Tôi nói cái gì mà không nên tự tin, tôi nói không được tự tin chứ đừng nói không nên tự tin. Cái mà tôi không nên tự tin đó là thằng ngã nó nói đó. Nó méo mó sự thật ngay lập tức. Tôi nói là không được tự tin, nó méo mó, nó bóp nó thành nó chuyển thành là không nên tự tin, không cố gắng không được tự tin. Nghe có hiểu không Quang Ngân? Tôi nói không được tự tin, mà cái thằng ngã kia nó nói lập tức nó là tôi không nên, tôi phải cố gắng không nên tự tin, nó thêm chữ cố gắng ở trong á. Tôi nói không được tự tin, mà nó bóp ngay lập tức, dễ sợ như vậy đó. How devious the self is. Right? I said, do not be so sure of yourself. What does the self say? It says, I try not to be so sure of myself. That's a try immediately. That's the self. It's how fast it is. Nó lẹ như vậy đó. Okay. Let me ask you this before you ask me. Are you depressed? Are you intrigued? Có ai chán đời hay là có ai tò mò? Ai chán đời? Nói tôi nghe. Đâu ai chán đời đó, right? Hey, you've been living like this all your life. What else is new? Yeah, well, I'm not depressed because knowing it doesn't change anything. Doesn't change a damn thing. It just is. Like it or not, just the way it is. You distort things. Tôi hỏi có ai chán đời? Nó có gì mà chán đời đâu. Trước giờ nó như vậy, suốt đời mình như vậy rồi, có gì lạ đâu. Mình chung méo mó sự thật. Yes. Quảng ơi. Thầy, giống mình á, thầy không biết thì mình nuôi cái ngã rất là lớn. Tới mình biết rồi đó thì mình sẽ diệt cái ngã mình. He says, okay, so I didn't know before, so that the ego grows. Now I know about it. I will reduce it. That is the self speaking again. Nó ngã nó nói nữa luôn nữa. Đâu bà phải đâu. Mình thấy bắt đầu nó nguy hiểm rồi một cái, nó nghĩ nó nguy hiểm rồi một cái, bụng những nó hiền dễ sợ, nó không có đâu, tôi càng ngày tôi càng hiền. Nghe đó, nghe hiểu không? Còn ngã nó nói chuyện luôn đó. Một cái lúc trước khi mà tôi vạch nó ra thì nó nói tôi là vua, tôi là hoàng đế. Khi mà nó bị lộ ra, bây giờ nó biến nó nói tôi thiệt là tôi hiền lành dễ sợ, tôi tốt dễ sợ. Không sao đâu, tôi không có nguy hiểm đâu. Ngã hết. So the question says, I didn't know before, therefore the ego grows stronger every day. Now I know about it, so it will not be as much out of control. I say, it's the ego speaking again. If I didn't reveal it to you, you're the emperor. As soon as I reveal to you, you're the ego is the emperor. All of a sudden he says, oh, I'm really a nice guy. I'm really under control. You have nothing to worry about me. Thôi, Quả Ngân còn thắc mắc gì về ngã của mình nữa không? So I asked Wu Yin, do you have any questions about yourself? Yes. Huệ. Quân đã很好，quân này vẫn hợp, sure đã很hợp. Nó ngã như vậy thì bây giờ mình làm gì bây giờ? Okay. The only way to break through the grip of the self on you is cultivation. Cách duy nhất mà quý vị mà phá được
cái sự kiềm chế của ngã mình là bằng tu thôi. The only way, cách duy nhất thôi. No other way. The only way to break through is to cultivate. Cách duy nhất là mình phải tu thôi. So, in other words, let me put it this way for your sake. Nói cái khác, để nói cho quý vị, cái khác như quý vị thấy. If you don't like to cultivate, whose voice is it? Nói cách khác, những cái người mà nói tôi không thích tu đó, cái dòng đó là dòng của ai mày? Ai nói mày? Obvious, right? It's the ego speaking again. Ai nói? Ngã nói cho ai nói nữa đâu. Ngã nói tôi không thích tu. Đâu có được. Tu để tôi bị lộ ra xong mê tôi tu được. He says, I cultivate. The Master reveals me, describes me how I function. This is no fun. I don't cultivate. I'm not safe. Ngã nói, mình tu gì? Tu để tới gặp mặt thầy mình vạch mặt mình ra. Mình bị lộ ra. Mình mất mặt. Mình nguy hiểm. Tội với tu. So soon you know about it. The ego knows about it. It says, okay, I stay from the temple. Nó biết một cái. Nó né cái chùa. Nghe quen thuộc không? Sounds familiar? I may ask you, all of you. Those of you who almost quit coming to the temple, what was the reason? Có những người mà trong quá khứ đã suýt bỏ tu rồi đó. Cái lý do cái bỏ tu là cái gì? Yes, Randy. What was the reason? Nothing personal. I'm just like take a number out of the air, okay? It changes every week. You know, it's like. But looking back, No, I still have that. You think I don't. the moment he says, I don't want to come to the temple anymore, what was the reason? I'm telling you, because your ego is threatened by coming here. Những người mà không chịu tới chùa, tại sao không tới chùa? Tôi hỏi là khơi hỏi người, cái ông kia ông giật nhảy cái tưng. Tôi nói là cái lý do mà mình nghĩ mình không muốn tới chùa, lý do là gì? Ông nói mỗi tuần nó đổi. Lý do quý vị không tới chùa là tại vì thằng ngã quý vị nó bị thầy uy hiếp, nó sợ ông thầy, nó không dám tới chùa. Yes. Yes. Well, just the idea of coming to the temple threatens the egos of a lot of people that never even came here. They won't come here for that very reason. Yeah. Just somehow they know that their ego is going to be. Yeah. The ego knows. Something's going to happen. Yeah. Ego knows. For example, your friends who came here and want to explain the Pure Land Dharma, he says, "Oh, you're a fool. You're a fool. You know, you're talking about something that has no proof, no facts. I don't believe it." Right. That's the ego right there. At least they came. At least they came and listened. Yeah. At least have some good roots right there. To dare last through my one lecture 2 hours, to believe me, your ego is threatened by me for 2 hours straight. And he could sit there for 2 hours. That is impressive to me. Because under constant attack, he says, what is this? What is this? He's talking about something I have no clues about. You know, he's nonsense. And he's screaming like that for 2 hours straight. The poor man. It's torture. Như có ông bạn, ông có cách đây năm ngoái, ông dẫn mấy người bạn, người da trắng tới nghe tôi giảng kinh A Di Đà, tại ông muốn giúp tụi nó hiểu cái pháp tịnh độ. Tới giảng A Di Đà, lúc tôi thấy cái tụi mặt là hoắc tôi vào tôi giảng những cái chuyện mà cái pháp tịnh độ. Người kia nó nghe nó không tin. Trời, nó dạy này, nó trời đất ơi, nói chuyện trên trời gì đất không à, đâu có chuyện trời trăng gì đâu, nói chuyện với nó tầm bậy tầm bạ không. Nó ngồi nó than phiền, cái thằng ngã nó ngồi than phiền 2 tiếng đồng hồ. Tôi phục cũng có trời, tới đây dám ngồi được chịu đựng nổi với tôi 2 tiếng đồng hồ, không phải là chuyện dễ. If you can come here
and let your ego undergo my barrage for 2 hours. That's impressive. It's so impressive. Quý vị tới đây mà ngồi 2 tiếng với tôi để tôi ngồi nghe giảng kinh với tôi, quý vị, tôi phục quý vị dễ sợ lắm. How so much the more for those who have been coming regularly. You've been taking assault from me. Your ego has been assaulted for every single 2 hours. Every single time. Mỗi lần quý vị tới á, là ngã nó bị tôi thọc vào cái yết hầu nó. How many people you think are able to do that? Cứ nghĩ bao nhiêu người đủ sức mình để tôi bị tôi thọt mỗi lần như vậy? Not very many. Not very many. Không chịu không nổi đâu. Chẳng như mấy cái tụi tiểu thừa tới, tôi chửi mặt tiểu thừa, nó bỏ nó đi hết. Cái thầy biết gì. Bao nhiêu người trước giờ tin tiểu thừa mà dám để tôi người nhìn mặt tôi nói là đồ tiểu thừa đồ ngu. Dám ngồi nghe 2 tiếng đồng hồ nổi. Hiểu nó giả mang vậy sao? Đánh vào đầu cũng ngu, tụi mình ngu. Chịu như nói. Người có phước lắm mới ngồi chịu được nó nổi. Phước đâu mà có. So I said, for example, the Hinayana people come here and said, you Hinayana people are stupid. I spell it out for you. S-T-U-P-I-D. Which part of it don't you get it? You're so stupid. How many people you think can take it? You don't have enough blessings, you can't take it. So where do your blessings come from? Let me ask you. Where did your blessings come from? Hỏi cái vị lại một lần cho rõ ràng. Phước cái vị đâu có này? Hả? Mà dám điểm có sức mà ngồi để tôi thọt chứ. Where do your blessings come from for me to keep on taking shots at you like that? And for you not to bail out? Ask yourself. Tự hỏi đi. Phước mình ở đâu vậy? Just remember. I remember one of my disciples, she came to me 2 years ago, she said, yeah, what do you know? Đệ tử tôi đó. Nó tới gặp tôi cách đây 2 năm á, chưa là đệ tử tôi, nhìn nó nói, ông biết cái gì? Sau 2 năm rồi, bây giờ nó nói, có lẽ ông biết nhiều hơn mà ông có thể nói cho mình nghe được. Now after 2 years, what she says? She's beginning to believe that maybe the master knows a lot more than he's able to tell me. Translate that, Janice. Questions, comments? Yes. This is, I'm not sure how exactly related this is, but, there are an awful lot of so-called spiritual teachers, I say so-called advisedly. Yes. Whose retinues of people and students and following increases by leaps and bounds. Yes. That they would like fill stadiums and things. Would you say that these people are feeding the egos of their followers? Absolutely. That's what they do. Otherwise, that couldn't happen, could it? This is a very good question. Ông nói là có những cái người come in, come in and take the assault. Ông hỏi là có những cái người những người thầy sư phụ đó, người ta rất nhiều học trò, là tại sao như vậy?
Có phải tại vì người ta, mấy ông thầy đó có nhiều đệ tử, tại vì người ta ông biết vuốt cái ngã của mấy đệ tử. Nó đương nhiên rồi. Có nhiều đệ tử tại nó được vuốt, nó mới thương thầy nữa. The true teachers, the best teachers are the one who know how to please your ego. Những người thầy mà giỏi nhất là những người thầy là biết nịnh cái thằng ngã, quý vị. Am I correct? This is the one that when you take a survey and you rate your teachers in the colleges or in the classes as the teacher is the best one I've seen so far. Why? Because he flatters your ego. Như cái gì trong làm cái biên cái mẫu nói là ông thầy này ông giỏi dễ sợ, ông thầy này ông hay dễ sợ, ông dạy hay, ông khéo dễ sợ. Tại sao? Tại vì ông thầy đó vuốt cái ngã quý vị, khéo không thể tưởng được. Quý vị mới điền đó, ông thầy này giỏi nhất. Let me tell you, no one ever rated me as number one. Không ai nghĩ tôi là ông thầy giỏi hết. Chưa gặp người nào nghĩ tôi là người thầy giỏi hết. Right? Ring a bell, nghe quen thuộc không? This is why you go to the temple, the monks and they say, oh, it's so nice to see you again. Oh, please come again. We miss you so much. Đó, như thầy tu mà gặp người cư sĩ, gặp bác tới mừng bác như lâu ngày không tới, nhớ quá thì nhớ. Tại sao mà bỏ bê chùa, tội nghiệp chùa vậy? Là sao vậy? Bác quan trọng quá đi. Trời, tôi thấy mà tôi mừng dễ sợ luôn. Tôi thương bác dễ sợ, tôi thương mới được. Có cái cô trong chùa này, có cái cô chuyên môn là tôi thương dễ sợ. Người ta tới, ta thương tôi, ta mới tới chùa này. Trời, tội quá, đừng có thương tôi. Ghét tôi đớt đi, đừng có thương tôi. So for example, I have a nun here whose motto is that people come to the temple because they love me. They like me so much. I said, please don't like me. Hate me a little bit. Don't come to the temple so often. Đừng có tới chùa bớt. Tới chùa nhiều có khổ tôi. You come to the temple too often, it's too much a burden for me. Because it's not pleasant to assault the ego, let me assure you of that. Đó là thiệt cái gì á. Mỗi ngày, mỗi lần mà đi tấn công cái ngã cái vị nó mệt dễ sợ, nó cực dễ sợ lắm. Chiều về là tôi mệt nhòi. In the afternoon after I'm done, I'm wiped out. Because I have to fight with so many egos every single time. Mỗi lần gặp cái vị là phải đấu với cái ngã cái vị, mệt chết. Mệt không thể tưởng, cực không thể tưởng. Cái vị đừng tưởng nó vui vẻ gì đâu. Don't think it's a day at the beach. It's hard work. What for? Huh? làm cái gì? Huh? Am I not better off flattering your ego and getting a bigger offering and getting a bigger temple, getting more following and becoming more famous? Không phải là không phải là mình vuốt nịnh bợ cái vị, không phải là mình nổi tiếng được nhiều người theo hơn hả? Người cúng tiền mình nhiều hơn hả? Well, what do you have to say to yourself? Not if you want to practice sincerely. What for? Why do you care about sincerity? What for? Doesn't pay. That's right, but somehow I do care about it. Doesn't pay. You're right, it doesn't pay. It's not worth it. You send them the Western Bliss pill and they say, is it real? Are you for real? Are you for real? No, I'm not for real. Your ego is for real. Hằng như ở ngoài tôi hỏi vậy chứ mình chứ nó quan trọng. Tại sao quan trọng chỗ nào? Tại mình muốn thực sự mình muốn tu làm cái gì? Tu có lời gì đâu á? Thành tâm mới làm cái gì? Gửi người ta đi tới đây mới cực lạc. Nhìn nó nói thiệt không có thầy cái mặt thầy mà sao mà gửi người ta được? Vậy ghét. Cái làm ơn với nó còn quay rồi nó chửi mà nó cắn mình. So you do them a favor, they turn around and bite you in the back. I say, are you for real?
Meaning, I respect you enough to not tell you I don't believe you, but can you give me some proof? Nói nó như vậy, nó làm ơn, xong nó quay lại nó nói là tôi nể thầy lắm, thầy có vẻ người đàng hoàng, tôi không dám nói chữa vào mặt thầy, nó thầy nó láo, để thầy có bằng cớ cho tôi thấy. Yes. So going back to the pain, so the pain help you to kind of resist to your ego, Còn do you think? Trở về cái vấn đề đau, cái đau nó giúp mình trị ngã là sao? Sư cô Như Hương, cái đau nó làm gì cho mình? I'm asking the Venerable Bhikshuni in front, what does the pain do for you? Why do I insist on it? Tại sao tôi cứ bắt chịu cái đau? Why? Để làm cái gì? What for? You say herself does not allow her to speak. I want to cry. Nghe nói như tôi muốn khóc luôn nữa. I really want to cry. Sometimes would be so nice to be able to cry. Nhiều khi muốn khóc dễ sợ luôn á. Nghẹn ngào cay đắng dễ sợ. So why? Tại sao mình chịu cái đau? Yes, Jasmine, why? How? You're getting close. Tại vì nó giúp mình trị cách nào? Yes? Yeah, you learn to say no. Learn not to listen to it. It's critical not to listen to it. Tại sao nó quan trọng? Nó quan trọng là lúc nó đau á, nó đòi ngừng lại. Mình không nghe lời nó. Mình không nghe lời nó. Tức là lần đầu tiên mình tập cái thói, mình không nghe lời thằng ngã mình. Thằng ngã nó đòi ngừng lại, mình không nghe lời nó. It's the self that says, that stop. It hurts. It's gonna break. This is nonsense. The master is crazy. You too old. This is not for you. Thằng ngã nó nói gì? Nó nói ông thầy điên rồi. Ông thầy cộc lắm. Mình lớn tuổi rồi. Lúc trẻ mình làm được, bây giờ mình già rồi, mình làm như vậy không được. Mình không cần làm cái chuyện này nữa. Thằng ngã nó nói chuyện. It's all the ego speaking. He comes with so many persuasive reasons for you to stop. Nó đủ cái lý do nó đem ra, đều biết bao nhiêu lý do, nó rất là có lý để mình ngừng lại. Nghe quen thuộc không Quảng Ngân? Sounds familiar, Bồ Dín? Yeah, it is. Every day it comes up with something else new. Mỗi ngày á, mà mỗi chân nó đau như vậy, nó có một lý do mới, nó nói mình phải ngừng lại. Every single time it comes with something else new, so convincing that we should stop. Nó có đủ hết lý do để nó thuyết phục mình phải ngừng lại. Mà nó đổi hoài, mỗi ngày nó đổi lý do khác nè. It changes every single day. Sounds familiar? Nghe quen thuộc không? Huh? Raise your hand. All of you should be raising your hands. What are you talking about? Huh? Ai cũng giơ tay hết mới được chứ đâu có niệm nó có một người làm lơ. Bây giờ nó ngừng lại, khi nào nó cũng đủ thứ lý do cái ngày. So the pain, yes.
He's still trying to get off cheap again. Câu hỏi là ngoài cái đau nó có cái gì khác mà mình có thể nhận á? Tôi hỏi cái ông này chuyên môn kiếm lối giải thoát một cách bần tiện. I'm not teaching you anything else. I want you to endure the pain until you. No. I don't want to go away from this subject yet. Okay, I want you to get this straight. Okay, you better endure it until you pass out. Okay, I'm not going to teach you anything else until you pass out. Tôi nói ông này chuyên môn kiếm cách lối thoát. Tôi nói tôi không dạy ông cách nào khác hết. Tôi dạy ông nhìn cái đau thôi. Đau đến khi mà mình bất tỉnh nhân sự luôn. Đó tôi mới dạy phương pháp khác. Không có chạy được đâu. Tôi không cho chạy đâu. I'm not letting him off the hook. You better bear until you pass out. Hang on. I'm not done yet. Không được hoài tiếp, từ từ. Ok. Ai dám ngồi đó đến khi bất tỉnh nhân sự không? Anyone dare to sit there until you pass out? Raise your hand, Rannis. Raise your hand. You did. My disciple did. Only one person here among you. She would not raise your hand. So we just call her name by name, okay? One person did. None of you did, except for one person. Có một người làm được thôi, là học trò của tôi. Không ai làm được hết, có mình nó làm được thôi. The next question is, what else did I teach her? Nothing yet. Sau cái câu hỏi mà rất tự nhiên hỏi là bây giờ cổ làm được rồi thầy dạy cô gì tiếp nữa? Thầy chưa dạy gì hết á. Bắt nó ngồi chịu đựng tiếp. Không bao nhiêu người theo tôi nổi. How many of you can follow me? Okay, next question. So does the thing help you to recognize your gap, or it just... You cannot recognize it. The only thing you learn from it is you don't listen. There are times where you refuse to listen, and you're able to do that. That's a proof you're able to do that. It's of critical importance. You must have an exception to it by not listening to it. And you prove yourself time and time again that you're able to do that. Does it make sense? This is not about speaking. It's not about talking. It's about doing. Can you not listen to it? Thành cái đau nó quan trọng. Cái pháp đau nó quan trọng ở chỗ nào? Nó quan trọng ở chỗ nó cho mình cái cơ hội là mình không nghe lời nó. Chứ đừng nói chuyện điều khiển nó. Nó là kềm chế mình chịu thua. Nhưng đều có những lúc mình ngồi chịu đau, mình nhất định mình nghe lời nó. Cái đó rất quan trọng. Không phải nói nha. Nói là một chuyện thôi, chứ còn làm ngồi và chịu đựng nó. Đến khi mình nó nói như nói, nó bất cứ nó nghĩ nó có lý do nào, nó lý do mình không thèm nghe, mình ngồi chịu đựng nó. Làm được như vậy mới là quan trọng. Hiểu chưa? Cái pháp môn như vậy đó, có mình mới có thôi. Tôi với Tiên Hóa mới dạy thôi. Đệ tử Tiên Hóa không có ai dạy như vậy hết. Dễ sợ không? Tiên Ngân Tùng mà. This is 很重要的，你需要懂这个。如果太痛的时候就静不下。啊，对，所以 that's why you endure a little bit longer every single time. That's all you do. Okay, that's so important. The fact is not about enduring; it's about enduring a little bit longer. That's the dharma behind it.
Tức một lần một dầu khi mình chịu hết sức nổi, mình chịu thêm một tí xíu nữa, cứ thêm tí xíu thôi, thêm tí xíu thôi. Cái pháp là như vậy đó. Tôi nói cho quý vị nghe, có mình ông Tiến Hóa với tôi dạy cái pháp này thôi. Đệ tử ông Tiến Hóa không ai dạy cái pháp này. Isn't that right, Randy? Only Master Shenhua and myself are the only one who teaches Dharma. No one else of his disciples teaches Dharma door anymore. Am I correct? Có mình lò luyện mình mới còn cái pháp này thôi nghe. Pháp Tiến Hóa hết rồi nghe. Tiến Hóa, cái đạo tràng Tiến Hóa không có dạy cái pháp này nữa. Mình mới có thôi. I'm telling you flat out right now. Only this way place practices that Dharma door. Master Shenhua's way places do not have this Dharma door anymore. I insist on it. Bắt cái vị tu như vậy đó. Bên kia là hết rồi, nó không còn nữa. Nó mất rồi. Mất cái pháp này. Không dám dạy nữa. Tại sao dạy nữa? Dạy mất Phật tử, mất khách. Why don't they practice it anymore? They're afraid to lose disciples, to lose supporters. It's not worth it, let me tell you. Không có đáng. Tại vì mình làm như vậy người ta cứ chửi mình nói ông thầy này điên, ông thầy này cộc, ông thầy này tùm lum tà la hết á. Okay? Why is it worth it? Because it's an uphill battle. No one believes you. And people say that this master has a temper, this master is crazy, he doesn't know what he's talking about, that kind of thing. It's not worth it. You go against the grain. And no one believes you anyway, no matter what you do. Your ego will not believe me anyway. Bất cứ tôi làm gì quý vị đâu có tin đâu. Làm khó làm cái gì? Đúng không? I'm so tired today. Ngày nay mệt quá. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Dạ thưa thầy, những trong trường hợp mà một lần gặp mặt thì mình hay bị người ta chọc tức, cho mình tức là những như cậu bé cũng bị mình, nhưng mà mình xem đó là cái của quan trọng thì mình cứ nghĩ có kẻ thì muốn quan trọng. Thì như vậy là mình làm theo cái ngã của mình hay là mình đem control cái ngã của mình? So the question is, suppose you meet someone and that person has a way of provoking you and making you lose your temper. So then you say, I should not get angry because it's not that big of a deal. So is it your ego or is it the other person? Tùy lúc. It depends on the circumstances. Number one, fundamentally, you do not want to get afflicted. Thứ nhất, mặc dù nó tùy, điều thứ nhất cái quan trọng nhất, mình không muốn bị phiền não. Tại mình bị phiền não là mình bị tối tâm, tối trí. Because the moment you get afflicted, your mind is clouded. You make the wrong decisions. Tâm mình tối trí một cái, tâm mình tối một cái, tức là mình bắt đầu có những cái suy nghĩ, cái hành động nó sai. Thành mình phải né cái tối trí. So you want to avoid clouding your mind. That's the overriding rule. Okay? Cái căn bản là mình không muốn bị tối trí. Okay? And if the other person gets afflicted, the other person is afflicted, that's why he's trying to provoke you, it's his or her problem. Thành ra cái người mà đang chọc tức mình, chọc giận mình đó, làm mình phiền não đó, người ta đang bị phiền não, người ta đang tối. If you realize that, you're able to forgive them. Mình tha thứ người ta được. Cái đang tối mà, trách làm cái gì? Their judgments are clouded. So why blame them? It's okay. Another reason is that you owe them. Lý do khác là mình có kiếp trước mình chọc nó giận, bây giờ nó tới nó chọc mình lại.
No, the reason is that in a prior life you afflicted them. Now they're returning the favor. That's all. You realize that, you believe in that, then you let go. You will let go easily. Khi mình thấy được cái đó rồi, mình xả nó được. Thì kiếp trước mình chọc nó giận, bây giờ nó chọc mình ráng mà chịu, giận làm cái gì nữa, đúng không? Giận đâu có lời gì đâu. So you realize that in a prior life you afflicted them. Now they're coming back and return the favor to you. Why engage? You just let go. Okay? Does it help? Nghe được không? Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Yes. Chấp với ngã là một thứ. Cái đứa mà nói nó không chấp cũng là nó chấp và không chấp. Nó chấp vào cái không chấp. Cẩn thận. So it says attachments and the ego, are they what's the difference? They say they're one and the same. So he says, what about if I don't attach to something? I said, if you attach to non-attachment, that itself is an attachment. Non-attachment is an attachment. How do we not attach to it? You say, I don't attach to it. That means you are attached to not attached. Nói là cái người nói đó, tôi không có chấp. Có nghĩa mình đang chấp vào cái mình không chấp. Yes. What? Better not to say anything? Yeah, better to not say anything. How about not being attached? That's right. It's nothing there. If it's nothing there, there's nothing to speak about. It's something there, that's when he wants to say, oh, I'm not like that. So for example, they say, you're an idiot. I say, okay. There's nothing there. But you say, you're an idiot. No, you misunderstand me. Guess who's speaking? Thành ra câu hỏi rất hay, hỏi là nếu như vậy mình tốt hơn không nói, nó không nói là đúng. Tại sao như vậy? Chẳng hạn như nếu có gì đâu mà đáng nói đâu mà nói đâu. Nói là ai? Chẳng hạn như người ta nói này, Hành Đàn mày ngu lắm. Không có đâu, hiểu lầm tôi rồi, tôi không có ngu như vậy đâu. Ai nói vậy? Mình ngu cũng vậy, mình không ngu nó cũng vậy thôi. Có gì đáng nói đâu. Con ngã mới đòi nói thôi. Chứ còn người ta nghĩ mình là chuyện người ta đâu phải chuyện của mình đâu. Đúng không? Thằng ngã nó có phản ứng thôi. Không có ngã đâu có phản ứng đâu. So in other words, if people think you're stupid, it's their problem, not yours, right? You turn out to make it yours. Say, oh, no, you got me all wrong. Oh, no, I'm not like that. So it's the ego speaking. If you have no ego, they call you stupid or call you smart. It's all the same, isn't it? Questions? Ai thắc mắc không? That's why one of the Dharma doors we have is that we don't explain ourselves. Cái pháp môn, cái việc mình tu trong chùa này là sao? Sao nói như nói, mình không có giải nghĩa, không có giải thích. They say, Master, you have a huge temper. Okay. Người ta nói, thầy ơi thầy cọc dễ sợ lắm. Thầy nóng tính hay sao? Đúng. Master, you're such a wonderful teacher. Okay. Thầy ơi thầy giỏi dễ sợ. Được. Có biết không, thiệt là thầy giỏi hơn nhiều không? But I can't help. I said, actually, I'm a lot better than you think. Sounds familiar? I've done so much for you don't even know about. Tôi giúp cái gì nhiều mà tôi không nói nữa.
Any questions? Ai thắc mắc gì không? Routine, 有问题吗? Cái bà depressed, bà đã chán đời rồi. Mày nói sao cái sầm nó khó dữ vậy? He said, why is it so difficult? Why does he make it so difficult every single week? Cái mỗi tuần nó càng ngày nó càng khó thêm. That's right. It's so confusing. It is so confusing. 对，因为是那个自我是很devious. What's devious in Chinese? 不是邪是 devious. It's the demon. 自我是一个魔。对 ，devious is 魔。I have news for you. The demons are not as powerful as your ego. Nó thì cái tụi ma nó còn thua ngã mình nữa. They're not as powerful as our ego. You have nothing to fear. You fear yourself. You're the worst demon there is. Ma nó còn thua ngã mình nữa. Ngã mình mới dễ sợ hơn ma nhiều. Dễ sợ hơn ma nhiều. So for example, he said, "Oh, I love my family." Người nói, tôi thương gia đình tôi dễ sợ lắm. Who's speaking? Ai nói vậy? Yes, Jasmine. Who's speaking? Ngã nó lộ ra mà không thấy. Dài. Thương làm cái gì? Ghét tốt hơn. Nhỏ hiểu. So for example, you say, I love my family. Who's speaking? I say, you're better off hating your family. And the kids react. The kids, oh, I got it out of my sister. Okay, who's not depressed? Ai không chán đời không? It's fantastic. It's great news. You have an enemy is within. Cái kẻ địch mình nó ở trong mình, nó không ở đâu xa hết á. It's not outside, it's inside. Cái kẻ thù mình ở trong người mình á, chứ không ở ngoài. This is why cultivation, what do? It says, you center yourself, you watch yourself, you don't watch outside. Because the danger is inside, not outside. Thành ra cái tu mình nói gì? Tu mình hồi quang phản chiếu, làm cái gì? Mình nhìn mình thôi, đừng nhìn người ta. Tại vì cái nguy hiểm ở trong mình nó đi ra, nó tạo ra chứ không phải ở ngoài nó đem tới. Tiếng nó tồn ma, đôi chiên. It's inside, not outside. Chứ在内, 不在外. You say accept that when you're so sure, you say, okay, maybe not. Okay, let me, but not be not so sure. Do not be so sure of yourself. This is your problem. You're so sure of yourself. Yes. But it's very good to know that the enemy is inside. Because first off, you always know where it is. You don't have to be looking for it. You know where it is. You can't recognize it. You only have to remember it's inside, not outside. Yeah. You can't recognize it. No way you can recognize it. You can't. I recognize it, you can't. This is why you need a teacher. Teacher says, okay, this is where the problem is. You cannot see it. Because you're so closely interconnected.
When it flips, you cannot tell. It's so fast. Bởi vì cái vị tu phải cần người thầy như vậy. Cái người thầy mới thấy được ngã cái vị. Còn cái vị thấy ngã không được. Không cách nào thấy nó nổi hết đó. Người thầy thấy được. Người ta thấy mà người thầy không nói. So the teacher sees it, sees yourself, but he doesn't say anything. Because the moment he says something, the self morphs again. Tại sao ông thầy không nói? Mỗi lần ông thầy nói, thằng ngã nó biến dạng ngay lập tức. Thằng thầy không bao giờ nói hết đó. Thầy chỉ nhìn thôi. Ok, tao thấy mày rồi, ráng mày chịu. Mày tưởng tao không thấy, tao cho mày thấy, tao không nói đâu. So for example, he says, this is where your ego is, but he doesn't say anything. Why? Because he doesn't want you to change yet. Mình không nói nó không đổi chứ. Mình nói nó lộ ra sức mấy, nó biến dạng, sao mình bắt chẹt nó được. You see? The teacher says nothing because then he has a chance to corner yourself. If he says anything at all, the self morphs. And you can't pin him down. You need it to be off guard for you to pin him down. Phải lừa nó mới bắt chẹt nó được, chứ đâu có dễ. Đồ quỷ, đồ ma mà đâu phải là chuyện dễ đâu. You're talking about demon here. Not easy to pin a demon down. Bắt chẹt con ma đâu phải là dễ đâu. Khó bắt nó lắm. Tại ông thầy không có quyền nói. The teacher says nothing. He only observes. Không nói không được. Nói nó đổi dạng thành mình nói không được. This is another reason why the teacher cannot say anything, because the moment he says anything, it changes, it morphs. Thành đừng có tự tin, cứ nghĩ là tu đủ, tôi tu mình là được rồi, là chết. Mấy cái đó là thằng ngã đang nói chuyện. So for example, those people who says, I'm fine by myself, cultivate by myself, I'm doing just fine. That's who's speaking? Thằng ngã đang nói, sợ ông thầy chết cha luôn. Sợ ông thầy bắt chẹt nó. Nó nói, không, tôi không cần thầy đâu, tôi đủ đó, tôi cuộc đời tôi tu, đâu cần ai đâu. Ai nói vậy? Nó sợ, dễ sợ lắm, nó phải chạy. The ego is threatened, that's why it needs to run away from the teacher. Okay? Now Ước is back. We can resume our lecture. On neutral grounds, anyone has any pleasant things we can talk about? Ngày hôm nay có ai có những cái gì mà nó dễ dàng mà nói chuyện nó thoải mái hơn tí được không? Thay vì nói chuyện ngã. Yes, Jasmine, anything you like to bring up? Like your children, your nephews and nieces, how lovely they are. How lucky we have a family we can love. Có ai có chuyện gì mà thoải mái, nó cách mình nói chuyện nó vui hơn được tí không? Quảng Ngân có chuyện khô hài nó kể được không? Đừng có chán đời nghe, thầy nói chuyện thì thôi, chứ có gì phải chán đời hết, kệ nó, mình biết nó thôi, từ từ mình sẽ túm cổ nó không chạy đâu được hết đó. I'm telling you, no need to get depressed. I just want to reveal it to you because I'm telling you there's a lot more going on I'm able to tell you. But if you hang in there, you long enough, eventually grab by the neck and wring it. Từ từ mình bắt chẹt nó bóp cổ nó không chạy đâu được hết. They cannot run from me. You can run from me, but your ego cannot run from me. Quý vị cứ chạy tôi được, chứ còn thằng ngã quý vị đi chạy tôi không được. Yes, question. Yeah. Most of the time, yes. Phần lớn là ngã. Then how do you know is it a good repentance or not? Because it's your ngã. So how do you
That's why it's about 11,000 times. Now you know why. Yeah, you repent about 11 times. Let me see if you're really sincere about keeping up 11,000 times. Isn't it clever? See, because remember Josephus' husband? They came and asked for help with it. The son-in-law who has a brain tumor cancer. I said, okay, you bow 11,000 times for me. 10,000 times. Did he do it? No. So I said, you don't do it? I don't do it either. You're not serious about helping your own son-in-law. Don't expect me to help a stranger. Thành ra cái sám hối sám hối nó bớt không? Tôi nói sám hối thôi, chứ còn bởi vậy tôi mới bắt quý vị là sám hối phải lạy cái vạn Phật sám là 11.000 vị Phật luôn. Lại 11.000 lần tôi mới qua thử thành tâm hay không thành tâm, nó có chuyện dễ dàng như vậy. Con xin sám hối thầy. Master, I want to repent. Oh, please help me erase it. Okay. Xóa đi, xóa đi. Muốn xóa như vậy, cho xóa. If you like to erase that way, okay, it's erased. I'm just as sincere as you are. Cái gì thành tâm bao nhiêu, tôi thành tâm bấy nhiêu. Đừng có tưởng, đừng có dễ như vậy đâu. Thành ra cái kể chuyện mấy năm trước á, tôi có cái người đệ tử tôi á, nó tới, nó đem cái thằng rể tới, nó cầu cứu, nó bị cái cancer, một tumor trong đầu, có 5 cái tumor trong đầu một lúc luôn, 5 cái tumor, nó bình hoạn như vậy đó. Nó tới, thằng chồng nó tới, nó vợ chồng nó tới năn nỉ nó, thầy cứu mạng vậy đó. Cứu mạng sao? Thì mày sám hối đi. Sám hối sao? Bây giờ thằng rể mày nó không tin, thì bây giờ ông chồng á, ok, tới tôi mà 6 tháng, 8 tháng rồi đó, lại 10.000 cái lạy Phật cho tôi được không? Nó ok, tôi cứu bạn á. Nó lạy có một ngày xong nó lại được có vài chục cái, nó bỏ cuộc. Nó không thành tâm, tội gì tôi thành tâm cứu mạng thằng kia. Hả? Giỡn thôi, điên hả? Thứ mà toàn lợi dụng không có dễ dàng nha. Lại 10.000 lần tôi quay thử thành tâm chừng nào. Yes. So going back to the ego, the thought that I have, they fully control it or they don't have it anymore. Zilch. So they're able to destroy. Yeah. The seventh is cannot misbehave. It's still a conduit between the 6 consciousness, the prior 6 consciousness, and the 8. But it no longer distorts. Because you still need that conduit. Thành cái người A-la-hán sao? Cái để thất thức á, nó còn hoạt động, nhưng nó không còn méo mó nữa thôi. Nó phải dẫn qua dẫn lại. Nó vẫn có cái nhiệm vụ, nó vẫn làm việc, nhưng nó không còn méo mó nữa. Nó không nói là tôi thích hoặc tôi không thích nữa. It doesn't say I like this, I don't like this. Remember, I like, I dislike, that's the ego. Nói nhắc lại cái ngày hôm nay. Rất giản dị. Tôi thích, tôi ghét, đó là ngã của mình. Sound familiar, Jasmine? I like, I love, that's the ego. I hate leg pains, tôi ghét cái chân nó đau. Ai nói vậy? So go through your daily life. I like to go to the temple. Tôi thích tới chùa. Nghe nó tôi bật tai á. If I hear that again, I will slap you in the face. Tôi ghét tới chùa. I hate going to the temple. Thầy đạp á. I'm going to beat you up. Okay. Tới chùa là tới chùa thôi. You get up in the morning, you drive to the temple.
That's it. Like or dislike doesn't matter. You go to the temple regardless. Thành cái chùa là đừng nói tới chùa tại tôi thích tới chùa hoặc là tôi ghét tới chùa. Ghét hay thích mình cũng tới chùa như thường. Mới gọi là tu. Ông thầy mà ông chửi mình chừng nào mình cũng tới như thường. Okay. So even the master scolds you and threatens you and threatens bodily harm to you still go to the temple anyway. Okay. Cười tủm tỉm. Những cái bí mật trong cái tâm mình tưởng là không ai biết hết. Anh giấu để mình giấu. Sao thầy biết cái chuyện này? Sao thầy không biết được? Thầy không nói thôi. Cái tưởng là mình dự kiến được, không ai thấy được. So it's the same person who says, I have my secret. No one needs to know. No one knows. Excuse me. You're so full of yourself. Cái gì cũng tưởng mình biết, tưởng mình hơn người ta. You think you're superior, you're so special. Tôi quan trọng lắm mà. Tôi là người tu hành đàng hoàng lắm. Không ai mà đàng hoàng như tôi hết. Thầy không quý tôi thì quý ai được nữa. Don't say, I'm so sincere. I really sincerely want to cultivate. He will not find people as sincere as I am. That's it. It's called prima donna. Đó là gì? Công chúa đó. Tôi là công chúa mà. Tôi là quan trọng dễ sợ. Tôi giỏi dễ sợ. So I'm resigned to a life of poverty, obscurity, and being bad mouth. Tôi làm gì? Tu hành tôi là sao? Cuộc đời này sẽ là luôn luôn không có người ta tin. Người ta chỉ chê trách, phỉ báng. Tôi nói ông thầy tầm bậy, không biết giữ đệ tử. This guy does not know how to retain his students. He drives them away. Chứ muốn đuổi đệ tử đi. And believe me, I try to chase you away. It's not the first time. Quý vị tưởng tượng như coi, mỗi tuần cố gắng đuổi quý vị mà không ai không chịu đi, như buồn như sao. I'm hoping one day no one shows up and say, okay, I go on vacation. Cứ mỗi tuần mình tới, tuần này có người tới tu, phiền dễ sợ vậy. Mình đi vacăng sao không được, đi nghỉ hè không được. Có người mình phải giảng chứ. Không có người thì mình mới nghỉ được chứ. Đuổi hoài không đi. So I said, I chase people away when no one pays attention to me anymore. How depressing. Now I'm depressed. Bây giờ tôi là chán đời. I haven't had a vacation for over 16 years now. Hơn 16 năm mà chưa nghỉ hè lần nào hết. Tu không? Chưa nghỉ lần nào. Someday I hope to have a big temple and then I retire. Ngày nào đó mà có cái chùa lớn thì lớn chắc là tôi về hưu. Không làm việc nữa. Ngã hả? Tôi sao ngã được? Nói tầm bậy. Ngã chỗ nào? Đính chính. Không đính chính. Ta nói kệ người ta. Mình không bao giờ mình đính chính hết đó. Đặc biệt thầy mới đính chính. Tại thầy không đính chính xong cái vị hiểu lầm thầy dạy được. So I said, she said, is that your ego speaking? She says, what ego? I don't have an ego. Are you kidding me? When people accuse you of things, you don't say anything. You don't justify yourself. Okay? The only exception is me. If I don't justify myself, you will misunderstand me. How can I teach you? You misunderstand me.
That's why I get depressed. Bởi vì những khi về mình chán đời vậy, sợ về nó mệt quá, ngày mệt mà không dạy được cái gì hết. Nhà hóa nó không hiểu. Người ta cứ hiểu là mình hoài à. Mình muốn giúp đời mà không ai hiểu, nghĩa là mình có lòng tốt hết đó. You try to help people and they don't appreciate it. They take you for granted. They think that you're no good. Okay, that's enough. That's depressing enough, I think. For today, for both sides. Ngày hôm nay hai bên mình đều chán được. Nghe thầy nghe cũng chán, tại mình thoát không được. Thầy nói cái tụi nó dốt quá, giúp cũng được, mày cũng chán đời luôn nữa. So one side it says, you guys listen to me. It said, wow, is my ego so out of control? This is like an impossible situation. How depressing. I say, yeah. On my side, I look at you and say, you are beyond control. It's depressing on my side as well. So we all get depressed today. Ngày nay ai cũng chán đời hết. Okay. Final question. Ai thắc mắc gì không? Được không? Nếu mà mình không có quyền lực thì mình trốn tránh, còn mình có quyền lực thì mình đuổi người đó, thì như vậy là phải cái ngã nó đuổi luôn mình thầy. Chứ ai đuổi nữa? Thằng ngã nó đòi thích, nó ghét. Thích cũng là nó, mà ghét cũng là nó. Đuổi là mình ghét nó mới đuổi. Còn thích người ta thì mình cho người ta ở cũng là ngã luôn nữa. Nó khác gì hết, nó chả khác gì hết. Chà, không có quyền đuổi, có thầy mới được đuổi, cô không có quyền đuổi ai hết đó. Để ngã của thầy làm việc. Ngã cô không cần làm việc. So he says the question she has is that suppose I live in someone and you dislike someone, therefore you chase them away. Is that the ego? I said, of course it is. So I summarize, I keep it simple for her. I said, if you like someone, that's the ego. You dislike someone, you chase someone, turn someone away from the temple, it's the ego as well. So therefore, in your position, you don't turn anyone away, okay? You only let the Dharma master turn people away because it's my job, not yours. Yes. Any other question? Ai thắc mắc gì nữa không? Đương nhiên thầy sẽ có ngã được. Tôi ngã sao tôi dạy cái gì được? Nói tầm bậy, nói cần nói nữa. Nói tầm bậy để tôi phải đính chính nữa, khổ tôi không? Thì bởi vậy tôi đuổi, tôi có ngã tôi mới đuổi chứ không có ngã sao mà đuổi người ta được. So she says, of course, then you have no ego because you don't chase people away. I said, of course not. I don't have an ego. If I have an ego, how can I teach you? You shouldn't say things that force me to justify myself. So he says, then I did chase people away. And yes, that's right. I still have an ego, ultimately. Yes? Ai thắc mắc gì nữa không? Bây giờ cô chứng minh là thầy còn ngã đó. Now she proved that I still have a self because I still turn people away. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? 入境，你怎么样？ What's depressed? What's depressed in Chinese? Chán đời tiếng Hoa là gọi gì? 怎么说？忧郁。哦，忧郁。Are you depressed? No, the woman. Yeah. 你忧郁吗？忧郁不忧郁？我以前很忧郁，
我可能就是那个要看那个忧郁症，后来不会不过自卑还是会有。有一点点，还是有一点点，就是现在是还不是那么重，以前是比较重。就是好像磨刀这样慢慢的磨。对，慢慢的磨，对。Lúc trước bài này chán đời lắm, bây giờ bớt nhiều rồi, bây giờ bớt nhẹ lắm, còn nhẹ lắm. It's all in here, it's inside, not outside. Ở trong, 在内，不在外。不是他的问题，不是 Janice 的问题，不是 Joseph 的问题，是你的问题。Trước là bà chỉ muốn trách là cháu bà, trách là con bà, trách này, trách người này, trách người nọ. Tôi nói cái này không trách người ta, mình á, nhìn ở trong á, lỗi từ mình chứ không phải lỗi người ta. 是你的问题，不是他们的。因为那个现实的残酷使到我好像为什么人家不会，为什么我怎么能这样子？一个对比。She came from a long way. She came a long way, really. She used to be depressed very often, and cried a lot as well. So, 很大的进步，恭喜你，进步nhiều lắm. Alright, còn thắc mắc gì nữa không? Ngày này im đi, không dám nhúc nhích, không dám nói gì hết đó. Today she behaves herself because so when you sit there and you fidget, who's fidgeting? Ngồi đó mà đừng nhúc nhích, ai nhúc nhích vậy? Nó đang nhúc nhích, nó đang khó chịu. You fidget because yourself is not comfortable. It's struggling. Nhích. Khổ quá. Ai à? Còn có 3 tuần nữa thôi. We have three weeks left before we start our 2 weeks of intensive training. I'm preparing you. Tôi đang sửa soạn cái gì, 3 tuần nữa mới bắt đầu đó. Okay. Tu hành gắt gao lắm á. Sửa soạn đi, đừng có nhúc nhích, bớt nhúc nhích đi. So you sit here, you don't fidget as much. We only have 3 weeks left to get ready for it. Yes. So Vicky, I sent her the schedule. Vicky, so she was asking, what do you want us to become, steel or concrete? The schedule. When? I just sent it last week. Last week? Which day last week? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. That's another one that the ego is so strong. That one is... She used to love to come to the temple, and she would fly up here or drive up here. Remember last year when we first started coming here? Randy, remember? She drove her mother here, and so she was excited. Gung ho, oh, this is beautiful. As soon as I touch her ego, disappear for 1 year. Quý vị không phải tưởng dễ đâu nha. Cái cô này cô thích lắm á. Năm ngoái cô hùng hổ lắm, cô lái xe từ San Jose lái tuốt xuống dưới đây, chở mẹ đi nữa, ngon lành dễ sợ lắm. Đó là trước mấy cô này chưa tới, cô đã tới rồi, cô tới đây tu cả mấy ngày liên tiếp, cô dẫn mẹ tới cả tuần này nó. Nó là cái chùa này hay, tôi thích tu chùa thầy khó như đều thầy, tu với thầy.
Tới một lần xong là một năm rồi không dám trở lại nữa. Tưởng dễ, tới tu dễ lắm hả? Don't think it's that easy to come here and survive my prodding. Okay, 1 year. How scary it gets. How threatened it feels. Không có dễ đâu em ơi. Thầy thọt một cái là em chạy dài. Thầy xấu máu quá, thầy xấu, thầy đủ thứ tật hết đó. But I touch the ego. The master has all kinds of problems. He's a temper. He's stupid. He's rude. He's unfair. He's incomprehensible. He's mean. Mà ông về ghét. Yeah, you find it funny. Yeah, I find it funny too. It must be pretty hard to teach it. The way we teach it, the way I teach it, yes. I can, you know, the flip side of it, folks, is that if I can recognize it, okay, it's just as much easier for me to flatter you, right? Because I see where you are. Isn't it easier for me to say, okay, Randy, you are the greatest. Okay, by the way, I need a temple next week. Okay, that kind of thing. This is what people do to their disciples all the time. Because they look at you, because remember, the leftful people, they observe you, they can see things where you're coming from. You come to the temple, you bring along a lot of luggage to the temple. We spot your luggage. They say, okay, you're the greatest. By the way, I need your help here. Much easier, isn't it? Thành ra ông nói làm thầy nó khó. Đương nhiên làm thầy khó, tùy chứ. Thầy cũng thể, làm thầy cũng có thể rất là khó, cũng có thể rất là dễ. Tại vì ông thầy ông thấy được, người thầy ông thấy được cái tẩy quý vị rồi. Tới một cái là mình nịnh hót người ta, nói trời ơi sao mà dễ thương, ngày này tới mà chùa nó sáng, nó vui vẻ, không thể tưởng được. Để mấy đường đi tới nó dễ thương, dễ sợ, nhưng bây giờ chùa nó vui, dễ sợ, nó thích dễ sợ. Mình hót người ta như vậy, cái tuần sau mình tới này, bây giờ thầy cần xây cái chùa. Đương nhiên phải cúng thầy chứ, thầy trúng tiền thầy mua xây cái chùa chứ, để mà thầy hót tiếp chứ. Không cúng sao thầy hót được? Không phải dễ hơn hả? Đây là cái người xuất gia, ta chuyên môn ta làm như vậy, ta thấy được cái tẩy người tài gia, ta chuyên môn hót người tài gia. Bởi vì cái chùa mình không hót người tài gia. This is why our temple we don't kiss up to lay people. We don't. I don't care. Có gì mà hót đâu, cái gì đáng đâu mà hót. Mình giàu hơn đâu, sao mình hót nó làm cái gì? Cần tiền đó hả? Xin lỗi. Người giàu mới không cần tiền. Còn giàu, cái tụi nghèo mới cần tiền. Sức mấy mới cần tiền đó. Xin lỗi cô. Lúc thiệt sự mình cần tiền nó sẽ tới. Mình không cần lo vậy. Mấy tụi nghèo bừng tiền lo bòn chứ mình không cần lo chứ. Mấy tụi nghèo không thèm nói chuyện. Không thể nó hiểu được. Hiểu không? Mình giàu đến độ chừng nào tiền nó tới, mình cần thiệt sự cần nó sẽ tới. Mình không có là do lo hết. Cái tụi nghèo mới lo bòn, mới lo tính từng ly từng tí. Lo hót người này, lo hót người nọ để tiền nó mới vô. Mình đâu cần. Mình có nhiều quá rồi, chừng nào mình cần nó sẽ tới. Nó giàu đến độ như vậy. Hiểu không? Mới gọi là giàu. Còn giàu mà phải ngồi phải lo mà hót người này, hót người nọ, tụi đó là tụi nghèo. Không cần nói chuyện, không đủ sức. Tụi bận tiền không thèm nói chuyện. Có giàu có nghèo thiệt sự chứ sao nó không có được. Tại thiệt sự mà giàu quá nó không thèm hót nữa. Cái tụi nghèo á nó mới cần thấy hót. Không có.
Thì nó nghèo nó mới thấy nó thân ngã, nó thấy nó nghèo nó phải cần hót người ta. Còn mình thấy mình giàu quá mình bất cần tụi nó luôn nữa. Có gì đâu mà hót, mình chỉ tu thôi. Cái hót nó lợi gì trong tu hành của mình? Cái hót là mình hại người ta. Mình đi tu đi hại người ta làm cái gì? Mình gọi mình là người tu hành hả? Người đó mà. Yes. Khó theo quá. Thôi được rồi. Được rồi. Thầy giới thiệu con tới trở lại cái sư phụ của con á, đằng tuổi vàng Phật thành á, tới đó mà tu nó dễ hơn thầy nè. Nó thiệt vậy. Nó thiệt con không biết vậy. Cái pháp của sư phụ con nó dễ hơn pháp thầy. Có pháp có cái pháp anh thầy để tu cái đời quả, tụi nó đời thân. Yes. Con hỏi là con thấy thầy dạy anh ước chị này với lại trên gì mà như trên gì á mà cái người không có lạnh đó thế này, con không biết học cách làm sao mà được. Không lạnh sao? Không có lạnh đó thầy. Họ mặc đồ rất là mỏng, tuy là mặt trời rất là lạnh. Cái tại vỏ nó cao hơn mình nó đòi gì nữa. Công phu nó nồng hậu hơn mình, xong mình thua. Thì tu như nó thôi đó. Mới chưa tới 1 năm mà đòi nọ tham không thể tưởng được cái tuổi vạn bậc thành này, tuổi tham không thể tưởng được, chửi cho một trận. She said, I have a problem. You have to teach me the way you teach your disciples, Ước and Janice and Uching. They don't wear so much. It's cold and they're not cold. I'm cold. I said, you've been here less than a year and you improve so much. You go back to where you come from. You learn from the RBA. It shows that the kung fu is higher than hers. That's all. How can you be so greedy after a few months, several months, and expect to be the same level as they have? Nó tu nó 20 năm rồi chứ đâu phải tụi nó khơi sao? Tưởng dễ vậy em, 20 năm mà thầy dày xéo tới mà còn vác mặt tới chùa nữa là tụi thứ dữ. I say they've been here for over 2 or 3 years now, and for them to survive this long, I mean, they know spring chicken. Con mà ở 20 năm nữa con sẽ thấy nó trầy vị tróc vậy em ơi. I may tell you, 2 or 3 years, boy, it's a long time. Long time, let me assure you. Nó lâu không thể tưởng được, tưởng tượng nó dài không thể tưởng được. Cực khổ lắm. Dám vác mặt tới mà để thầy giày xéo lên giày xéo xuống, nó không phải chuyện dễ đâu. Tôi đã trắng trợn, tôi giày, tôi lấy cái chân, tôi chà đầu, tôi chà nha. Chứ không tha đâu, đừng có tưởng bở, tưởng tôi hiền đâu. Lúc mà tôi chà cho chết luôn. Don't think I'm a nice guy, because when I need to, I will rub you until you're dead. Everyone's giggling now. All of a sudden it turns comical. Yes, anyone else? Sợ chưa? Chửi luôn. Này, quả mà tôi còn chửi, mặt nó huống gì đừng nói chuyện thân. I look at the gỗ and say, you gỗ, I beat you up in the head. Don't tell me about chin. Tại sao vậy? Tại ông Tiêu Hoang bỏ đi rồi, không ai chửi cái vị nữa, không ai dám chửi cái vị nữa. Because Master Shen Hua is gone now, no one dares scold you anymore because you are gỗ. Are you kidding me? Em no hận, but I will scold all of you misbehave. Tôi không phải là họ Hằng nhưng đều mà lộn xộn tôi chửi, tôi không ngán đâu. Tưởng bợ. Thằng điên mà. I'm crazy, that's why.
cười mãi mà khỏi. She's having a good time. I'm crazy. She likes that. That's fun cultivation. Tu nó thú cho đó đó. Tu nó không có bờ, không có bến, không có mặt. Cultivation has no face. You can't figure me out. Cái gì mà suy tôi không ra đâu. Tôi cam đoan cái gì. I can assure you cannot figure me out. You can try until the day you walk into your grave. You cannot figure me out. Tôi nói cái vị, tôi cam đoan cái vị, tới này cái vị bước vào cái hòm đó, cái vị nhìn tôi không ra đâu. That's my fun. Mỗi ngày tới tôi bịp cái vị, mỗi tuần tới là tôi xoay cái vị một cái. Every time I see you, I turn you a little bit. I twist you a little bit. That's my private fun. Tôi thọt, cái thú vui của tôi. Lắc đầu. Thầy cũng ác. Đương nhiên thầy phải ác cho em. Thầy ngang sẽ dạy em được. Cái thầy mà hiền lành đó, thằng ngã của em nó đèo đầu thầy đó. Because if the master is nice and nice, your ego doesn't walk all over me. That's your ego. That's the nature of your ego. You like to walk all over the masters. Translate for her. What do you think you're doing, Janice? You lazy bum. Tại sao tôi không thể là hiền lành mà tốt đẹp cái gì được? Tôi mà hiền mà tốt một cái là thằng ngã cái gì á, nó ngồi trên đầu tôi á, nó đòi ngồi trên đầu, nó chuyên muốn đòi ngồi trên đầu của thầy á. I have yet to see any one of you or your ego who does not want to sit on me. Tôi chưa thấy người nào, bất cứ người nào tới đây mà chưa thấy ai mà không muốn ngồi trên đầu tôi hết á. Including Hận đi ăn. Đó là luôn sẽ có ấn lượng nữa. And they try. Every day they try. Every time they see me, you try. Mỗi lần cái gì mà gặp tôi là cứ tìm cách mà ngồi trên đầu tôi thôi. You all try to sit on me. Cứ đòi ngồi đầu thì thầy cho được. Ai đòi vậy? Who wants to sit on me? Your ego. Yes, Janice. You're in a trance. Well, there are exceptions. Okay? Okay. Yes, Joseph, my boy. They seem to be happier. I will tell you, I will close with this funny anecdote. Kể cái chuyện này mà tôi rất là thích thú. Last week, I was telling Joseph about the laser thing. Tuần vừa rồi có chuyện này xảy ra làm tôi vui lắm. Là tôi đã biểu diễn mấy đứa nhỏ cái máy laser của mình đó. So I was explaining to Joseph how it works. We were able to carve a nice black and so on. Very impressive. And Joseph was watching. Wow, this is very interesting. Thằng nhỏ con đó, nó đang kể chuyện đó là dùng cái máy laser mà cắt cái bài vị nó đẹp dễ sợ. Nó thích thú, nó rất thích thú, nó hứng dễ sợ lắm. Cái nó nhìn cái máy nó cắt, cái máy nó chạy qua chạy lại. So the laser going back like this. So Joseph like this as well. Thằng nhỏ nó đi như vậy luôn nữa. Nó vui, nó thích thú dễ sợ. Cái xong rồi mình mở cái máy ra, cái nó cầm nó ăn kẹo, nó cầm cái giấy kẹo, nó thả xuống cái máy. So he was having some candies and had some candy wrappers, so he dropped the wrappers onto the laser machine, my laser machine. I said no. tôi mới chạy này, tôi không được, cái máy này có thể mắc tiền vậy sợ. So I said, you know, this machine is very expensive. You do not want to do that. Thành ra tôi mới giật, lập tức tôi nói đính chính, nói này con cẩn thận, cái máy này nó mắc tiền vậy sợ, con đừng có xả rác trong này.
You know what he says? He picked it up and said, no problem. Nó lập tức nó lườm cái bao kẹo đó, nó cất, nó nói không sao ấy, con hiểu. I'm so proud of that. Translate. Nó lườm ngay lập tức. What does it tell you? What does it tell you? Huh? He doesn't even know what expensive really means. Okay, he has no idea what expensive. Thứ nhất, nó không biết mắc tiền là cái gì hết. All he got the message is that I care for the machine. Nó chỉ thấy rằng là tôi thích cái máy thôi. And he respects that. Nó tôn trọng cái đó. Yes. That's what tickled me pink. He's learning to respect people's feelings. Thích ở chỗ là nó không hiểu gì hết, nó chỉ biết tôn trọng cái người lớn thôi. Người lớn thích cái đó, nó biết tôn trọng cái đó thôi. Con nít mà dạy được như vậy là tôi rất mừng. If you can teach children like that, they'll be fine. Don't you think? If they learn to be respectful and care, you got it made. I have no more worries about this kid. Dạy đứa con nít á, đến trình độ mà nó biết tôn trọng, mà nó biết nghe ông Tràng, nó biết tôn trọng người lớn, nó biết tiếng Anh, tiếng Ke là gì tôi không biết, tiếng Anh, tiếng Việt nói sao nữa. Biết như vậy thì đứa con nít nó sẽ ra người đàng hoàng, không có gì mình lo hết. Cái đó là cái căn bản của cái nhân tế, because that's the basis for human relations. They have to care, they have to respect. Phải biết tôn trọng, phải biết kính trọng. The rest doesn't matter. Cái chuyện mà lắc nhắc, cái chuyện nhỏ, cái chuyện tiểu sự không ăn nhầm gì hết. Is that clear for you, all you parents? Cha mẹ có hiểu cái phần đó không? You have to allow them to misbehave, room to misbehave. Cái dạy con cái phải cho nó cái chỗ để cho nó làm bậy. Cái quan trọng đó là cái căn cơ nó, cái căn bản nó là tốt, mình không có gì mình lo hết. What you worry about is the fundamentals. If you have the right fundamentals, you can put up with all the small, you know, the small misbehavior. It's not big deal. Okay? Hiểu rõ ra không? Giờ mình phải tha thứ con cái mình được. Mình dạy nó dạy chuyện đại sự thôi. Chuyện nhỏ mình không cần, mình tha thứ được. Is that clear, Hành Đăng? You become petty. You let go. You only worry about the big picture. The small things, I don't care. It doesn't matter. Mình dạy con cái như vậy, mình dạy cái chuyện đại sự, dạy cái căn bản đó. Còn cái chuyện nhỏ mình không quan trọng. Chứ mình tha thứ tụi nó được ấy. Nó phá không được, nó chơi không được, nó làm gì, nó không quan trọng. Hiểu không? Con nít phải cho nó làm chuyện con nít. You have to allow them to be children. If I can instill adult value systems in children, I'm done. I'm finished. My work is done. Quý vị hiểu không? Nếu mình dạy được những cái cá tính của cái người lớn, người đàng hoàng á, trong đứa con nít á, mà nó thù nhận được cái đó là mình dạy nó xong rồi. You get it, Jasmine? It's about the big picture. The small thing doesn't matter. The wind blows and change direction. It doesn't matter. You come back to the fundamentals. Okay? You instill value systems. Mình dạy cái giá trị đó. Mình dạy cái nhân tính đó. So do not think I don't know how to teach children. I remember telling the nuns that I need to go and learn from Master Shin Hua's Dharma and so on because I want to learn. Because I really want to learn. But I also know how to teach already. Tôi biết dạy con cái này, tôi vẫn đi học Ngài Tiên Hóa, muốn học cái pháp Ngài Tiên Hóa, mà dạy Chủ nhật là cái lớp gì tôi muốn học vẫn học như thường. Okay?
All right. So I'm proud of Joseph. He picks up all the right stuff. Thành cái đứa con nít đó, tôi thương nó dễ sợ, tôi thích nó dễ sợ, tại vì nó hiểu dễ sợ, nó hiểu nhiều dễ sợ lắm. Thành cái chuyện mà nó là chuyện mà lặt vặt đối với tôi nó không quan trọng. So the small things that his tantrums and stuff like that to me is irrelevant. It's not that important. It's okay. It's not there's anything new, by the way. He's like that when he first came. We just reinforce it in him, that's all. Cái sự đó nó không có gì mới hết đó. Tôi thấy cái này là nó rồi. Ok? Thành ra mình càng ngày giúp nó phát triển với cái hướng đó thôi. Chứ còn thiệt sự nó đâu có gì mới đâu. Ok? Folks, it's so important you have to pay attention here. Because even though it's there, if you don't foster it, you don't nurture it, they can lose it. Thành cái việc nhớ chuyện dễ đó nghe. Tại mặc dù nó có sẵn đó rồi đó, mà mình không nuôi dưỡng nó, không giúp nó phát triển á, nó đi ngược đường đó nghe, nó đi trật đường đó, ráng mà chịu. Không phải là dễ đâu. Okay? All right, I have to stop here. I'm going way overboard. Okay. Okay. Thôi, tụi mình dừng lại ở đây. Remember to turn on the lights because people can read, bật đèn lên nhưng thôi đọc mới được.